Giả sử bạn được yêu cầu ở trong một ngôi nhà kín bưng suốt 7 ngày, ở đó không có điện thoại và máy tính. Sau khi trò chơi kết thúc trong 7 ngày, bạn sẽ nhận được 1 tỷ tiền thưởng, nhưng nếu thua cuộc, bạn sẽ mất mạng. Bạn có sẵn lòng tham gia không? 10 thanh niên gan dạ đã hào hứng tham gia trò chơi. Ngay khi bước vào, họ bị tịch thu tất cả đồ đạc trên người và sau đó được dẫn tới một tầng hầm. Khi bước vào, cánh cửa lớn đã đóng chặt lại. Trên tường xuất hiện một dãy số kỳ lạ nhấp nháy liên tục. Trước mặt họ là một bàn ăn chưa thịnh soạn. Ở giữa bàn là 10 hình nộm kỳ quái, tương ứng với số người họ. Trong khi ăn, một trong số hình nộm đột nhiên bắt đầu đọc các quy tắc của trò chơi. Mọi người xem video đều phải bấm like và theo dõi. Điều đó sẽ mang lại may mắn cho họ. Tại đây, sau 10 giờ tối, không ai được rời khỏi phòng. Nếu 6 phạm quy tắc sẽ bị robot bảo vệ tiêu diệt. Nếu có người phạm tội, bất kỳ ai cũng có thể trở thành thám tử tìm ra thủ phạm, và mọi người sẽ phải bỏ phiếu. Người bị chọn sẽ bị nhốt vào ngục. Chỉ cần qua 7 ngày hoặc chỉ còn 2 người sống sót thì cánh cửa tầng hầm sẽ mở ra. Những người sống sót sẽ nhận được số tiền thưởng khổng lồ. Ngay sau đó, loa phát thanh đã yêu cầu mọi người lấy thẻ và trở về phòng. Khi về phòng, tiểu soái phát hiện cửa không khóa và trên tường có một camera giám sát mọi cử động của họ. Ở góc phòng còn có một hộp cổ. Tiểu soái tò mò dùng thẻ mở hộp, bất ngờ bên trong có một cây gậy và một tấm thẻ. Trên thẻ viết chữ diệt trừ. Có vẻ như ở đây mỗi người đều có nhiệm vụ riêng. Đêm đó mọi người đều an toàn qua đêm. Sáng hôm sau, cô gái tóc vàng hét lên phá vỡ sự yên tĩnh, thu hút tất cả mọi người. Mọi người thấy anh Cường nằm gục trên sàn. Chàng trai đeo kính kiểm tra. Sau khi kiểm tra, chàng trai đeo kính nói rằng anh Cường chết do trúng đạn. Tại hiện trường chỉ để lại một vỏ đạn. Rõ ràng là trong số họ có người đã được cấp súng. Mọi người kiểm tra hộp của anh Cường, trong đó có một viên thuốc màu đen và trên thẻ ghi 2 chữ đầu độc. Khi mọi người còn đang bối rối thì bên ngoài lại vang lên một tiếng hét. Họ liền chạy ra xem, thì ra, lính canh đã kéo anh Cường vào một căn phòng tối và ném xác vào một quan tài kim loại. Lúc này họ mới nhận ra rằng trò chơi này thực sự có thể gây chết người. Tất cả đều run sợ vì trong phòng có 10 chiếc quan tài, vừa khít với số người tham gia. Đúng lúc này, loa trên đầu phát lên, thông báo rằng số tiền thưởng đã được nhân đôi. Lúc này, chàng trai đeo kính tham lam bất ngờ dẫn đầu, khẳng định chàng trai tóc xoăn chính là hung thủ vì anh ta phát hiện ra khi anh Cường bị hại. Chàng trai tóc xoăn đứng bên cạnh xác, mỉm cười. Hơn nữa, trước khi chết, anh Cường đã nói rằng chàng trai tóc xoăn chưa bao giờ bấm like và theo dõi khi xem video, khiến chàng trai tóc xoăn tức giận vì muốn trả thù. Cuối cùng anh ta đã giết anh Cường, nhưng luật chơi là phải biểu quyết bằng cách giơ tay. Khi chàng trai tóc xoăn còn chưa kịp phản ứng, chàng trai đeo kính và bạn gái anh ta đã bắt đầu bỏ phiếu. Anh Kiệt cũng đã bị chàng trai đeo kính mua chuộc, nên cũng giơ tay đồng ý. Thậm chí người phụ nữ lớn tuổi cũng giơ tay tán thành. Cuối cùng, Tiểu Mỹ vì quá sợ nên bỏ phiếu trắng, khiến chàng trai tóc xoăn bị kết tội. Robot cảnh vệ ngay lập tức bắt anh ta và nhốt vào ngục. Cuối cùng, chàng trai đeo kính đã phá án thành công, khiến số tiền thưởng tăng gấp đôi. Đây là một trò chơi tâm lý. Người tham gia chỉ cần ở trong phòng kín 7 ngày, sẽ có cơ hội nhận 1 tỷ tiền thưởng. Trong phòng có 10 quan tài, tương ứng với 10 người tham gia. Khi tiểu soái quay lại phòng, phát hiện cây gậy trong hộp của mình đã bị thay thế một cách kỳ lạ bằng một khẩu súng, và số đạn trong súng vẫn còn nguyên. Rõ ràng, anh Cường không phải bị giết bằng khẩu súng này, có vẻ như ai đó đang cố ý đổ tội cho anh ta. May mắn thay, mọi người chỉ kiểm tra hộp của chàng trai tóc xoăn và phát hiện không có gì bên trong, nên không tiếp tục điều tra. Vào buổi tối, bà cô lớn tuổi định ra ngoài để tìm chàng trai đẹp trai, nhưng vừa bước ra thì bị bắn chết bởi một khẩu súng bắn đinh. Cái chết của bà cô khiến mọi người hoang mang, ai nấy đều nghi ngờ lẫn nhau, trong khi những con số kỳ lạ trên tường vẫn tiếp tục tăng lên. Lúc này, anh Kiệt nhặt một chiếc đinh trên sàn và tuyên bố trước mặt mọi người rằng Tiểu Mỹ là hung thủ vì đêm qua anh thấy cô xuất hiện lén lút trong hành lang và hôm qua cô cũng không tham gia bỏ phiếu. Lúc này, chàng trai đeo kính cũng đứng ra, chứng minh rằng anh cũng thấy Tiểu Mỹ đi lang thang trong hành lang. Anh còn lấy con dao bếp của mình ra, ép Tiểu Mỹ đưa vũ khí ra để chứng minh trong sạch. May mắn là người đàn ông lớn tuổi kịp thời can ngăn hành động của chàng trai đeo kính, khiến anh ta bắt đầu nghi ngờ người đàn ông lớn tuổi là đồng phạm. Nhưng người đàn ông nói với mọi người rằng đây không phải là lần đầu tiên trò chơi này diễn ra. Ông còn nói rằng con trai của ông đã chết ở đây vào năm ngoái. Ông đến đây chỉ để tìm ra sự thật, vì không muốn chuyện này tái diễn. Người đàn ông còn đề nghị mọi người thay phiên nhau canh gác vào buổi tối để tránh lính canh máy móc, để có thể nhận được tiền thưởng. Mọi người đều đồng ý. Buổi tối, chàng trai đeo kính muốn cùng cô gái xinh đẹp chơi bài trong quan tài, nhưng cô ấy không thể chịu đựng được môi trường này. Cô bỏ chàng trai đeo kính lại và tự rời đi. Vừa bước ra thì trần nhà sụp xuống, đè chết chàng trai đeo kính ngay tại chỗ. Ngay khi cô gái xinh đẹp
thề sẽ báo thù cho bạn trai mình thì trần nhà lại tiếp tục sụp. Tiểu soái và người đàn ông lớn tuổi vội chạy ra ngoài và thấy anh Kiệt đang cầm điều khiển từ xa, họ liền đuổi theo. Anh Kiệt, người này rút ra cung tên và hét rằng anh không phải hung thủ. Trong cơn hoảng loạn, anh Kiệt bóp cò, lúc đó cô gái xinh đẹp đang tức giận. Cô gái xinh đẹp lao tới với cơn giận bùng nổ, không do dự chém xuống bằng chiếc rìu. Sau đó, cô gái xinh đẹp tự cầm rìu và chọn cách tự tử, những người còn lại đều bị hoảng sợ. Lúc này, con số trên tường ngày càng tăng lên. Hình ảnh truyền cảnh, mọi thứ xảy ra trong căn phòng bí mật này đang được phát sóng trực tiếp trên toàn thế giới. Tất cả người xem đều điên cuồng nhấn thích và chia sẻ. Con số trong phòng chính là số lượng người xem. Những người nhấn thích và theo dõi video sẽ có vận may. Đây là một trò chơi tâm lý. Các đối tượng thí nghiệm chỉ cần ở trong phòng kín 7 ngày là có thể nhận được phần thưởng 1 tỷ đồng. Trong phòng có 10 cỗ quan tài, tương ứng với 10 người tham gia trò chơi. Cô gái tóc vàng sợ mình gặp chuyện không may nên đã đổ chất lỏng không rõ nguồn gốc vào trà. 3 người còn lại không biết gì nên uống hết. Tối hôm đó, cô gái tóc vàng đến phòng của tiểu soái rồi rút ra một khẩu súng bắn đinh. Thì ra chính cô là người đã giết chết bà cô lớn tuổi. Lúc này, thuốc trong cơ thể tiểu soái phát tác khiến anh ngã xuống sàn và cô gái tóc vàng đưa súng bắn đinh nhắm vào anh. Cuối cùng, tiểu soái đẩy cô ấy ra rồi cố gắng lê lết ra hành lang. Cô gái tóc vàng cũng nhân cơ hội đuổi theo anh. Khi cô chuẩn bị giết anh, bất ngờ cô chùn tay lại. Ngay lúc đó, tiểu soái dùng hết sức đẩy cô gái tóc vàng sang một bên và chạy vào phòng bên cạnh. Và lúc này, lính gác máy đã chĩa súng vào cô gái tóc vàng. Tiểu soái giờ đây đã hiểu rõ mọi chuyện. Người đầu tiên chết, anh Cương, không phải do bị giết mà là do 6 phạm quy tắc trò chơi. Khi đi ra khỏi phòng sau 10 giờ và bị robot bắn chết. Lúc này, loa phát thanh vang lên, tiểu soái nhờ phá án thành công nên phần thưởng được nhân đôi, nhưng anh không còn quan tâm đến điều đó nữa. Để chứng tỏ lòng thành, tiểu soái giao nộp khẩu súng của mình. Cuối cùng mọi người cũng giao nộp vũ khí phòng thủ, nhưng đây là một chương trình săn người trực tiếp. Khi không còn người chết, số người xem trực tuyến giảm mạnh. Nhà tổ chức thả chàng trai tóc xoăn ra khỏi phòng giam. Người đàn ông lớn tuổi và tiểu mỹ cũng biến mất. Tiểu soái lần theo vết máu và phát hiện người đàn ông lớn tuổi đã chết. Khi anh đang cúi xuống bên quan tài, chàng trai tóc xoăn bất ngờ tấn công từ phía sau, siết cổ tiểu soái, rồi tiết lộ cho anh toàn bộ sự thật. Trong tù có đầy đủ video giám sát và cái chết của chàng trai đeo kính chính là do anh ta gây ra. Sau đó, anh ta ném điều khiển ra qua khe cửa và vô tình được anh Kiệt nhặt được. Cứ thế mọi chuyện diễn ra dễ dàng, trở thành kẻ giết 3 mạng. Khi anh ta chuẩn bị giết tiểu soái, cô gái tóc vàng đột nhiên xuất hiện, cầm súng nhắm vào chàng trai tóc xoăn. Lúc này, tiểu soái nhớ ra rằng người đàn ông lớn tuổi đã làm gì đó với khẩu súng. Anh muốn ngăn cô gái tóc vàng bóp cò, nhưng lại bị chàng trai tóc xoăn đẩy ngã và cướp lấy khẩu súng. Cuối cùng, chàng trai tóc xoăn tự kết liễu chính mình. Lúc này, con rối lại bắt đầu nói chuyện, thông báo rằng tiểu soái và cô gái tóc vàng đã sống sót qua 7 ngày và giành chiến thắng cuối cùng. Bất ngờ, người đàn ông lớn tuổi trong quan tài mở mắt, hóa ra ông ta chỉ giả chết. Cuối cùng, họ giành được 1 tỷ tiền thưởng, nhưng khi chuẩn bị rời đi cùng cô gái tóc vàng, cô ấy lại từ chối. Hóa ra cô ấy là nhân viên nội bộ ở đây. Tồn tại của cô ấy chỉ để tăng tính kịch tính cho trò chơi, gây ra sự hỗn loạn và tạo nên sự nghi kỵ và tranh giành giữa những người tham gia. Cuối cùng, tiểu soái và người đàn ông lớn tuổi mang tiền rời đi. Trên đường, họ đã vứt bỏ số tiền mặt trong túi. Nếu là bạn có muốn tham gia trò chơi này không? Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên nhấn thích và ủng hộ. Hẹn gặp lại ở video sau. Để ý kỹ, người phụ nữ này tỉnh dậy và thấy một tay mình bị còng, nhưng chẳng ngờ giây tiếp theo, người chồng ngồi bên cạnh giơ súng lên. Hành động bất ngờ này khiến người phụ nữ ngỡ ngàng. Trong lúc hoảng loạn, cô cố gắng chạy trốn nhưng phát hiện rằng đầu kia của còng tay lại nối với chồng của cô ấy. Dù cô la hét đến mấy cũng vô ích. Cô đứng dậy cầm lấy điện thoại nhưng phát hiện điện thoại đã bị hỏng. Sau đó, cô nhặt khẩu súng trên sàn và nhắm vào còng tay, nhưng bên trong không còn đạn. Cô buộc phải cố nén nỗi ghê sợ, kéo xác chồng đi. Cuối cùng, cô đến phòng quần áo, phát hiện bên trong chỉ có một chiếc váy cưới, chính là chiếc váy cô mặc trong ngày cưới. Cô lấy chiếc váy xuống và thấy một chiếc kết sắt phía sau, nhưng cô không nghĩ nhiều mà đặt xác chồng lên váy cưới và tiếp tục kéo, sau đó thay chiếc áo sơ mi mỏng quả chồng và chuẩn bị đi xuống lầu. Không may, cô và xác chồng cùng ngã xuống cầu thang. Cố gắng gượng đứng dậy đi đến cửa, nhưng ngoài kia chỉ là tuyết trắng xóa. Không còn cách nào khác, cô đành quay lại nhà tìm dụng cụ mở khóa, nhưng không tìm được gì và phát hiện điện thoại đã bị ngâm trong nước từ lâu. May mắn là cô tìm thấy chìa khóa xe của chồng, chiếc xe ở ngay trong nhà xe. Cô quấn chân trong váy cưới để bước trên tuyết và kéo xác chồng đến nhà xe, rồi dùng toàn bộ sức lực để đưa xác chồng lên xe. Khoảnh khắc xe khởi động, cô nở nụ cười, nhưng ngay lúc đó, chiếc xe đột ngột tắt máy.
Điều này càng làm cô tuyệt vọng hơn, hóa ra người chồng đã rút hết xăng trong xe, và trong xe phát một đoạn ghi âm mà chồng cô đã chuẩn bị từ trước. Hóa ra người phụ nữ xui xẻo này tên là Tiểu Mỹ, và hôm nay cũng là kỷ niệm ngày cưới của họ, vì chồng cô thành đạt, thường xuyên ăn chơi bên ngoài, nên Tiểu Mỹ đã cùng cấp dưới của mình là Lão Vương, hợp sức tặng chồng một cái sừng. Hóa ra chồng cô đã phát hiện mọi chuyện từ lâu, thấy những bức ảnh thân mật của mình với Lão Vương. Cô hiểu rằng chồng mình đang muốn trả thù, nhưng vì sao cô lại phải tự tìm cái chết? Chú ý kỹ, người phụ nữ này kéo xác chồng xuống tầng hầm để tìm cách mở cổng tay, nhưng mọi dụng cụ đã bị chồng cô lấy đi, không còn cách nào khác. Cô đành kéo xác lên lầu. Khi cô đang bối rối thì đột nhiên có tiếng gõ cửa. Tiểu Mỹ vội mở cửa cầu cứu, hóa ra người ngoài cửa là tình nhân của cô, Lão Vương. Lão Vương vào và hỏi Tiểu Mỹ đã like và theo dõi video chưa. Tiểu Mỹ vội vàng nói rằng cô đã làm rồi. Sau đó, Lão Vương cho cô biết công ty của chồng cô đang bị điều tra vì liên quan đến tội phạm. Hóa ra chồng cô biết rằng cuộc sống của mình sắp bị hủy hoại, nên đã đặt bẫy để kéo cô xuống nước. Tiểu Mỹ vội yêu cầu Lão Vương báo cảnh sát. Nhưng ngay lúc đó, một chiếc xe từ xa tiến đến. Lão Vương cảm thấy có gì đó không ổn, liền ở ngoài quan sát. Hai người đàn ông, một cao to một gầy, bước xuống xe và không nói gì, mà lập tức đâm Lão Vương. Tiểu Mỹ nghe thấy tiếng động bên ngoài, liền trốn đi. Trong lúc bọn họ lên lầu tìm kiếm, Tiểu Mỹ kéo xác chồng đến một căn phòng chứa đồ. May mắn là cô tìm thấy một con dao ở đó và quyết tâm cắt tay chồng để thoát khỏi còng. Lúc đó, vết máu do kéo xác chồng để lại đã thu hút sự chú ý của gã cao to. Trong kho, cuối cùng họ phát hiện một cái xác. Đại tráng sợ đến mức xiết Tiểu ra quần, vừa bò vừa chạy ra ngoài và gọi HK. Khi họ quay lại, Tiểu Mỹ đã thành công thoát khỏi dưới gầm xe. Lúc này, ánh mắt họ nhìn về phía kết sắt trong nhà, hóa ra họ là sát thủ do chồng cô phái đến. Và số tiền lớn trong kết sắt là tiền công của họ. Mở kết cần mật mã của Tiểu Mỹ và vân tay của chồng cô. Vì vậy hai người quyết định chia nhau nhiệm vụ. Đại tráng đi chuyển xác, còn HK đi tìm Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ lúc này đang kéo một bình xăng đến nhà xe. Bất ngờ đại tráng xuất hiện, cô đành nằm xuống đất giả vờ. Cô may mắn tránh được ánh mắt sắc bén của đại tráng. Sau đó Tiểu Mỹ mang xăng đến nhà xe. Nhưng khi di chuyển bình xăng, cô vô tình gây ra tiếng động. HK nghe thấy, liền đến kiểm tra. Nghe thấy tiếng bước chân của HK, Tiểu Mỹ lập tức trốn đi. HK đột nhiên đâm thủng lốp xe, cắt đứt đường thoát của Tiểu Mỹ. Cô tranh thủ trốn ra ngoài và thấy đại tráng đang kéo xác, vội vã ẩn mình trong tầng hầm. Nhưng HK cũng phát hiện tầng hầm này. Trong tình thế nguy cấp, Tiểu Mỹ nhấn nút báo động xe, tạo tiếng báo động thu hút sự chú ý của họ. Nhân cơ hội đó, cô mặc đồ và giày của Lão Vương rồi trốn lên gác mái. Rất nhanh, HK tìm đến gác mái và kéo tấm vải phủ lên, nhưng Tiểu Mỹ bất ngờ từ phía sau đánh gục hắn. Đại tráng nghe thấy tiếng động và chạy tới, nhưng cũng bị Tiểu Mỹ đánh gục ngay lập tức. Sau đó cô lấy chìa khóa xe của HK và chạy ra ngoài. Nhưng trước khi kịp khởi động, đại tráng tỉnh lại và kéo cô xuống, đánh ngất cô. Khi tỉnh lại, cô phát hiện mình bị còng tay lần nữa. HK mang kết sắt ra hỏi mật mã. Tiểu Mỹ nói không biết. HK đe dọa sẽ cắt chân cô. Lúc này, đại tráng thấy hối hận, nhặt khẩu súng chĩa vào HK, buộc hắn dừng tay. Sau đó Tiểu Mỹ trao đổi mật mã để được tự do. Đại tráng tháo còng cho cô và cô nói mật mã. HK vội dùng vân tay của xác để mở két, cuối cùng cũng mở ra. Nhưng bên trong không có tiền mà chỉ có một chiếc cưa, trên đó có ghi dòng chữ nhỏ. Trong chiếc vòng cổ của Tiểu Mỹ có giấu một viên kim cương to bằng quả trứng ngỗng, nhưng chiếc vòng cổ này là món quà đặc biệt của chồng cô, một khi đeo vào thì không thể tháo ra được. HK nhìn chiếc cưa thép trên tay và lập tức hiểu, nó được dùng để chặt đầu, không muốn gây ra án mạng. Đại tráng vội ngăn cản và lấy kìm ra thử cắt đứt chiếc vòng cổ. Lúc này, HK bất ngờ giật lấy khẩu súng từ thắt lưng của đại tráng và đập mạnh khiến anh bất tỉnh, sau đó chĩa súng vào Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ nhân cơ hội lao về phía con dao găm bên cạnh. Đại tráng tỉnh lại và xông vào ngăn cản, nhưng bị HK đẩy mạnh khiến đầu anh đập vào móc treo trên tường, tử vong ngay tại chỗ. Tiểu Mỹ tranh thủ lấy được chiếc kìm, rồi khóa HK và cái xác lại với nhau. Cô hoảng hốt bỏ chạy ra ngoài, trong khi HK kéo theo xác để đuổi theo cô. Vừa ngồi lên xe, HK đã xuất hiện phía sau. Tiểu Mỹ lùi xe gấp khiến HK phải né tránh nhanh chóng. HK vừa định hỏi ai dạy Tiểu Mỹ kỹ năng lùi xe, thì ngay giây tiếp theo anh ta bị đâm phải, ngã xuống nắp cặp Âu. Tiểu Mỹ vội xuống xe và chạy trốn, nhưng HK lại đứng dậy và đuổi theo. Cuối cùng, anh ta tóm được bàn chân lớn của Tiểu Mỹ và rút dao đâm xuống. Tiểu Mỹ né lưỡi dao và bắt đầu phản kháng quyết liệt. Trong lúc hỗn loạn, cô nhặt được dao và đâm mạnh vào HK, khiến anh ngã xuống và rơi xuống mặt băng. Sắp ngã xuống nước, HK nắm chặt lấy Tiểu Mỹ, cả hai cùng rơi vào hồ. Trong lúc hoảng loạn, Tiểu Mỹ sờ thấy dao găm trên ngực anh ta, rút ra và đâm vào mắt HK. HK chìm vào hồ mãi mãi. Tiểu Mỹ may mắn thoát thân, cố gắng bơi lên nhưng không tìm thấy lối thoát, sinh mạng dần tàn lụi.
Đột nhiên, mặt băng bị đâm thủng và cuối cùng cô thoát ra, sống sót sau cơn hoạn nạn. Tiểu Mỹ bước lên bờ và việc đầu tiên cô làm là tháo nhẫn cưới. Người ta thường nói hôn nhân là nấm mồ của tình yêu, nhưng đối với Tiểu Mỹ, nó còn đáng sợ hơn cả nấm mồ. Cuối cùng, hy vọng rằng các bạn sẽ để lại một trái tim nhỏ. Chúng ta sẽ gặp lại trong lần sau. Thật là viển vông, cô gái này có cái tên dễ thương là Thúy Hoa. Chồng cô, Tiểu Soái, cũng bị đánh ngất và bị kéo đi. Cuối cùng bị trói chặt và đặt trong bồn tắm. Tiểu Soái chưa từng thấy cảnh tượng như thế này, sợ đến mức nước mắt và nước tiểu chảy đầy mặt. Tiểu Soái van xin không ngừng, nhưng đại tráng không hề nhân nhượng. Hắn lấy ra một chiếc kéo lớn giá 9 đồng 9, rồi cắt đi ngón tay của Tiểu Soái. Tiếng kêu thảm thiết khiến lòng Thúy Hoa đau như cắt. Cô nhìn quanh, thấy điện thoại nhưng hoàn toàn bất lực. Rất nhanh, đại tráng mang ngón tay của Tiểu Soái đến trước mặt Thúy Hoa để cô xem, đồng thời đe dọa cô phải ngoan ngoãn nghe lời, nếu không, hắn sẽ khiến Tiểu Soái sống không bằng chết. Chỉ cần cô ngoan ngoãn, hắn sẽ bảo đảm mọi thứ bình an vô sự. Hắn hỏi, cô muốn gì? Đại tráng cho biết hắn muốn Thúy Hoa ở bên mình. Trong suốt cuối tuần, chỉ cần cô dành cho hắn tình cảm như dành cho chồng. Thúy Hoa không còn cách nào khác ngoài gật đầu đồng ý. Đại tráng cởi trói cho cô, rồi cùng cô vào phòng ngủ, thậm chí yêu cầu cô thay ga giường mà cô và Tiểu Soái đã từng sử dụng. Sau khi hoàn tất, họ cùng vào phòng tắm rửa, khiến Tiểu Soái lo lắng. Anh đã sợ hãi đến mức không còn biết bố mẹ mình là ai. Tuy nhiên, sự sợ hãi của anh càng làm thỏa mãn tâm lý biến thái của đại tráng. Ban đêm, để đề phòng Thúy Hoa trốn thoát, hắn trói tay cô vào đầu giường, như một con cừu chờ bị làm thịt. Khi cô nghĩ rằng điều gì đó sắp xảy ra, đại tráng chỉ ôm cô ngủ một cách yên bình. Cảnh này lại khiến khán giả thất vọng. Sáng hôm sau, đại tráng thức dậy như một ông chủ gia đình. Đánh răng rửa mặt rồi quay lại phòng gọi Thúy Hoa dậy. Hắn trói chân cô vào tay mình bằng sợi dây thừng to, ân cần cho cô mặc áo khoác gợi cảm để tránh cảm lạnh. Sau đó, hắn yêu cầu Thúy Hoa giúp hắn mặc quần áo và đeo lên người chiếc kính đen sành điệu, chiếc cà vạt màu sắc. Thúy Hoa cố nén nỗi sợ hãi trong lòng, không dám phản kháng. Nếu Thúy Hoa dám chống lại, đại tráng sẽ vào phòng tắm và cắt ngón tay của Tiểu Soái. Nghe tiếng la hét đau đớn bên trong, Thúy Hoa đau lòng không chịu nổi. Chẳng mấy chốc, đại tráng mở cửa và đưa ngón tay của Tiểu Soái ra để cô nhìn thấy, như một lời cảnh cáo và đe dọa. Thúy Hoa không còn cách nào, đành phải nghe lời hắn, nén nỗi sợ hãi và đóng vai người vợ hiền, chuẩn bị một bữa tối thịnh soạn cho hắn. Đại tráng bắt cô ngồi lên đùi mình và đút hắn ăn, như một cặp vợ chồng tình cảm. Buổi tối, đại tráng bắt Thúy Hoa mặc bộ đồng phục bó sát màu đen, sau đó lấy máy ảnh ra chụp hình liên tục. Nhưng Thúy Hoa nhân cơ hội này chạy vào nhà vệ sinh, khóa cửa lại, định gọi điện báo cảnh sát. Lúc này, đại tráng vẫn rất bình tĩnh, tiến lại gần. Thúy Hoa đáng thương lại rơi vào tay của đại tráng. Tiếp theo, chồng cô sẽ phải chịu những hình phạt còn tàn nhẫn hơn. Và cô bị trói chặt tứ chi. Đại tráng muốn cô phải bên hắn cả cuối tuần. Chỉ cần cô không nghe lời, hắn sẽ hành hạ chồng cô. Thúy Hoa nhân lúc đang chụp ảnh, chạy vào nhà vệ sinh và vội vàng tìm điện thoại để báo cảnh sát. Đúng lúc đó, đại tráng điềm tĩnh tiến lại gần. Hắn bóp chặt cổ cô. Thúy Hoa cố gắng chống cự nhưng vô ích. Đại tráng đẩy cô xuống giường, dùng dây thừng buộc chặt tay chân cô. Sau đó, hắn tiến vào phòng tắm với vẻ tức giận và nhổ một chiếc răng của Tiểu Soái. Hắn đưa chiếc răng đầy máu đến miệng Thúy Hoa, cô không dám phản kháng và buộc phải há miệng ra. Đại tráng nhét chiếc răng vào miệng cô, bắt cô nuốt. Sau đó, đại tráng cảnh cáo rằng nếu cô còn cố gắng trốn thoát, hắn sẽ khiến cô trả giá đắt hơn nữa. Thúy Hoa dưng dưng gật đầu đồng ý. Tiểu Soái phát hiện ra những tin nhắn yêu đương của người khác và còn xem được video Thúy Hoa bị bạo hành trong gia đình. Thì ra, Tiểu Soái là một người đàn ông tồi tệ như vậy. Anh cảm thấy như chính vợ mình bị tổn thương. Điều này khiến anh vô cùng tức giận. Đại tráng quyết định sẽ dạy dỗ người đàn ông tồi này. Hắn vào phòng tắm, đập vỡ khung ảnh, rồi cầm mảnh kính vỡ và cứa vào bụng Tiểu Soái. Sau khi làm xong, đại tráng giúp Thúy Hoa cởi dây trói, còn ân cần dặn cô nghỉ ngơi cho khỏe. Sự dịu dàng bất ngờ khiến Thúy Hoa cảm thấy rất ngạc nhiên. Ngày hôm sau, khi Thúy Hoa tỉnh dậy, cô không thấy đại tráng đâu, vội vàng chạy vào phòng tắm kiểm tra tình trạng của Tiểu Soái. Thúy Hoa nhìn thấy anh ấy như vậy, rất đau lòng và nói với Tiểu Soái rằng cô chắc chắn sẽ không đánh bài với đại tráng, mặc dù Thúy Hoa kiên quyết đảm bảo. Nhưng Tiểu Soái không tin. Chẳng bao lâu sau, tiếng bước chân vang lên ngoài cửa, anh ấy rất hoảng sợ và chạy vào phòng giả vờ ngủ. Không lâu sau, đại tráng mang đến một bữa sáng thịnh soạn, đặt trên đầu giường để Thúy Hoa từ từ thưởng thức. Đại tráng còn chủ động làm việc nhà, nhưng Thúy Hoa nhân lúc hắn không để ý, lấy con dao trong bếp và giấu dưới mông. Lúc này, đại tráng đột nhiên quan tâm đến mối quan hệ vợ chồng của họ, hỏi về cái chết của con gái của Tiểu Soái. Nghe những lời này, những ký ức cũ lại hiện lên. Vì sự sai sót của bản thân mà con gái anh ta gặp tai nạn xe hơi và qua đời. Cho đến nay, anh ta vẫn không thể vượt qua nỗi đau mất con. Đại tráng an ủi anh ta đừng quá buồn, nhưng Thúy Hoa bỗng nhiên xúc động, đứng dậy định quay lại phòng, nhưng con dao lại rơi xuống đất.
Lúc này, Thúy Hoa rất sợ hãi, nhưng lần này Đại Tráng không tức giận, mà quay lại phòng bếp pha cà phê cho cô. Dù vậy, Thúy Hoa vẫn không từ bỏ kháng cự, cô tìm thấy một chai thuốc có tên Hạnh cười nửa bước điên trên kệ, và giấu thuốc độc dưới ghế sofa, trong khi Đại Tráng lấy ra dầu mật sắc quý giá đã cất giữ từ lâu và làm một liệu trình mật sắc trần cho Thúy Hoa. Đây là đêm cuối cùng họ ở bên nhau. Sau khi xong xuôi, Đại Tráng bắt đầu chuẩn bị bữa tối dưới ánh nến, Thúy Hoa cũng giả vờ nhiệt tình lên giúp đỡ. Khi Đại Tráng lơ là cảnh giác, cô ta nhân lúc này bỏ thuốc vào cốc rượu của hắn. Và cảnh này tình cờ bị Đại Tráng nhìn thấy, nhưng hắn không muốn phá hỏng đêm tuyệt vời này, nên giả vờ làm rơi cốc rượu xuống đất. Kế hoạch của Thúy Hoa lại một lần nữa thất bại. Tối đó, hai người nằm trên giường, bạn nghĩ chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Người đàn ông này bắt cóc một cô gái, nhưng hắn không giết người hay cướp của, mà chỉ muốn để mình cùng có một cuối tuần vui vẻ. Chàng trai cũng giữ lời hứa, không làm tổn thương cô ấy, và còn chuẩn bị bữa tối thịnh soạn cho cô ấy mỗi ngày, sống một cuộc sống như vợ chồng. Cuối cùng, chẳng có gì xảy ra cả. Sau khi cuối tuần kết thúc, Đại Tráng lặng lẽ rời đi, trước khi đi còn chuẩn bị cho Thúy Hoa một bữa sáng thịnh soạn và một tấm thiệp chia tay. Anh biết Đại Tráng đã rời đi. Thúy Hoa vội vàng vào phòng tắm, dùng dao găm cắt dây trói cho Tiểu Soái, rồi giúp anh ta xử lý vết thương. Cả hai ôm nhau sau khi thoát khỏi cái chết, cười hạnh phúc như tiếng ngỗng. Nhưng ngay sau đó, Tiểu Soái nhìn thấy Thúy Hoa trang điểm đậm, nhìn lại bộ dạng thê thảm của mình, khuôn mặt anh ta thay đổi ngay lập tức, bắt đầu chất vấn Thúy Hoa xem cô có phản bội mình không. Thúy Hoa vội vàng giải thích rằng họ chẳng làm gì cả. Tiểu Soái mới nhận ra mình đã hiểu lầm vợ, bắt đầu xin lỗi không ngừng. Nhưng khi về phòng, anh ta nhìn thấy tấm thiệp mà Đại Tráng để lại, cảm thấy mình chỉ là một điểm xanh giữa muôn hoa, rồi cảm xúc anh ta hoàn toàn sụp đổ. Anh ta chạy vào phòng con gái, bắt đầu điên cuồng đập phá đồ đạc. Sau đó, Tiểu Soái tát Thúy Hoa một cái thật mạnh. Thúy Hoa muốn chạy trốn, nhưng cửa sổ và cửa trong nhà đều bị khóa chặt. Không lâu sau, Tiểu Soái dồn cô vào góc và nắm lấy tóc Thúy Hoa. Không thể chịu đựng thêm được nữa, Thúy Hoa cuối cùng đã bùng nổ. Cô thực hiện một chiêu thức cổ xưa đoạt tuyệt tông đường. Ngay khi Thúy Hoa hoảng hốt không biết phải làm sao, chuông điện thoại của Tiểu Soái vang lên. Sau khi kiểm tra, cô nhận ra rằng chồng mình đã phản bội cô từ lâu. Lúc này, trái tim Thúy Hoa như bị dao cắt, và cuối cùng cô dùng một chiếc búa sắt đập mạnh vào đầu Tiểu Soái, khiến chồng cô phải trả giá bằng cái chết vì đã đội nón xanh cho cô. Trong khi đó, Đại Tráng đã trở thành một thợ sửa khóa, tiếp tục tìm kiếm người vợ trẻ đẹp tiếp theo và chuẩn bị kế hoạch cho cuối tuần vui vẻ tiếp theo. Cặp vợ chồng này thật tàn nhẫn, họ đã từ từ đặt cô gái vào trong lò nướng khi cô bé đang ngủ say. Cô bé tỉnh dậy và cố gắng giãy giụa trong tuyệt vọng, dùng hết sức lực để đập cửa và bò ra ngoài. Tuy nhiên, điều này vẫn chưa đủ. Người cha đã giẫm mạnh xuống, người mẹ cũng không chịu kém, bà nắm tóc cô gái và dùng băng keo dán miệng cô lại. Sau đó, cô gái lại bị nhét vào trong lò nướng, cha mẹ dùng băng keo dán chặt cửa lò, sợ cô gái sẽ lại thoát ra ngoài. Sau khi dán chặt, họ mở van gazi, nhiệt độ trong lò tăng nhanh, 360 độ ngoài cháy xém vừa đủ. Khi cô gái sắp bị nướng chín, thì nhân viên xã hội cùng cảnh sát kịp thời đến và cứu cô bé ra ngoài. Tuy nhiên, cha mẹ cô bé vẫn không từ bỏ ý định giết hại con mình. Người mẹ lấy một con dao lớn 40 cm, nhưng đã bị cảnh sát ngăn lại. Cảnh sát giật lấy con dao khỏi tay người mẹ. Họ đã trải qua điều gì mà lại có thể đối xử tàn ác như vậy với con gái mình? Ngày hôm sau, nhân viên xã hội Thúy Hoa lại đến nhà họ, phát hiện một cảnh tượng rất kỳ lạ. Trong hầm nhà có một ngôi mộ đã được đào sẵn. Cánh cửa phòng của cha mẹ được khóa bằng ổ khóa lớn, trên sàn có dấu vết của một chiếc tủ bị kéo lê, giống như họ đang phòng thủ điều gì đó đáng sợ. Sau sự việc, cha mẹ cô bé bị kết luận là mắc bệnh tâm thần và bị đưa vào bệnh viện tâm thần. Cuối cùng, Thúy Hoa chỉ có thể gửi cô bé Lily đến trại trẻ mồ côi. Trở về nhà, Thúy Hoa vẫn luôn lo lắng cho Lily. Sau vài ngày đêm suy nghĩ, cô quyết định nhận nuôi cô bé. Cô nhiều lần xin phép cấp trên, cuối cùng cô cũng nhận được quyền giám hộ Lily. Mới đầu, họ sống rất hòa thuận, Lily cũng rất tận hưởng cuộc sống hiện tại. Ngày hôm sau, Thúy Hoa đưa Lily đến trung tâm tư vấn tâm lý, lớp học toàn những đứa trẻ được giải cứu từ những gia đình bạo lực. Lily nhanh chóng kết bạn với một cậu bé khác. Thúy Hoa đứng bên cạnh và cảm thấy rất vui mừng. Nhưng ngày hôm sau, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Cậu bé mà Lily thân thiết lại giết chết chính cha mẹ của mình vào ban đêm, cảnh tượng vô cùng máu me và đáng sợ. Sau đó, cậu bé khóc thét như một con chim bị bắn, rõ ràng cậu cũng không biết tại sao mình lại giết chết cha mẹ mình. Qua cuộc điều tra, cảnh sát biết được rằng vào ngày xảy ra vụ án, cậu bé đã nhận được cuộc gọi từ Lily. Ngày hôm sau, Thúy Hoa đến gặp cậu bé để tìm hiểu tình hình. Cậu bé nói rằng khi nhận cuộc gọi, anh ta nghe thấy giọng một người đàn ông. Sau đó anh ta mất đi ý thức. Khi tỉnh dậy, vụ án đã xảy ra. Nghe xong, Thúy Hoa cảm thấy rất lo lắng. Cô đã nhờ bạn trai là chuyên gia tâm lý giúp Lily trị liệu. Cuối cùng, Lily đã tiết lộ cho cô bé một bí mật mà cô bé sợ nhất đến nỗi sợ với những con ong. Một người đàn ông luôn cảm thấy có gì đó trong tai mình. Anh ta dùng tăm để ngoáy tai,
kết quả là một con ruồi cực kỳ to. Rơi ra, người đàn ông vứt con ruồi vào bồn cầu, tuy nhiên, cơ thể anh ta bắt đầu run rẩy không tự chủ, rồi con ruồi ngày càng nhiều. Thậm chí chúng bò lên lưng anh ta, và từ mắt, mũi, miệng của anh ta cũng bò ra con ruồi. Cuối cùng, anh ta qua đời vì bị ruồi tấn công trong nhà vệ sinh. Thúy Hoa đưa Lily đi tham dự lễ tang của bạn trai, người yêu đột ngột qua đời khiến cô vô cùng đau khổ. Lily muốn nắm tay cô để an ủi, nhưng bị từ chối. Trên đường về nhà, Thúy Hoa nhìn thấy Lily lắc lư đôi chân với vẻ mặt rất đắc ý. Cô nhớ lại những lời nghi ngờ mà bạn trai cô từng nói. Lúc này Thúy Hoa bắt đầu nghi ngờ Lily. Để xác thực suy nghĩ của mình, cô đã tìm gặp cha của Lily. Cha của Lily hung dữ nói với Thúy Hoa rằng, thực ra Lily là một con quái vật. Ông cho biết trước đây gia đình họ rất hạnh phúc, nhưng kể từ khi Lily sinh ra, các thành viên trong gia đình lần lượt qua đời, chỉ còn lại hai vợ chồng họ, và lý do là vì trong người cô bé có một con quái vật. Ông còn nói Lily có thể điều khiển con người, tất cả mọi người phải làm theo yêu cầu của cô bé, cho đến khi cô bé tìm được mục tiêu tiếp theo. Giờ đây, Thúy Hoa mới biết mình đã cứu một con quái vật. Cuối cùng, cô muốn rời bỏ Lily và quyết định hủy bỏ quyền giám hộ. Nhưng cấp trên của cô không đồng ý. Tối hôm đó, về nhà, Thúy Hoa hoảng loạn bắt đầu bỏ qua sự tồn tại của Lily. Cô mở cửa phòng và thấy một khuôn mặt thối rữa lao vào. Hành động này đã làm Lily rất tức giận. Một cơn mưa lớn bắt đầu rơi, Thúy Hoa cầm dao nhọn trong tay, tâm trạng gần như suy sụp. Thúy Hoa sợ hãi và vội vã chạy ra ngoài. Cô chạy đến gần xe buýt và cầu cứu, nói rằng có ai đó đang đuổi theo cô. Nhìn thấy vẻ mặt hoảng sợ của cô, tài xế xe buýt đã mở cửa cho cô. Tuy nhiên, khi nhìn theo ánh mắt của Thúy Hoa, không có ai cả, con đường vắng lặng. Như tài xế đã nói, con đường đó không có ai cả, hóa ra tất cả chỉ là ảo giác. Cha mẹ đã bỏ con gái mình vào trong lò nướng, bật gazi và nướng cô bé trong 30 phút ở nhiệt độ 500 độ. Nhìn thấy thảm họa sắp xảy ra, nhân viên xã hội và cảnh sát đã kịp thời có mặt, ngăn chặn được cảnh tượng kinh hoàng đó. Rất nhanh, Thúy Hoa đã tìm gặp cha của cô gái để hiểu rõ tình hình. Cha cô bé cho biết, Lily có thể sử dụng ảo giác để khiến người ta sợ hãi, khiến họ tự bước vào con đường chết. Cơ hội duy nhất để giết cô ấy là khi cô ấy ngủ, nhưng cô ấy rất ít khi ngủ. Một lần duy nhất khi cô ấy ngủ, họ đã chuẩn bị bỏ Lily vào lò nướng, nhưng may mắn là các bạn đã cứu cô ấy. Bây giờ chỉ còn cách chờ đợi cô ấy ngủ, và lúc đó mới có thể tiêu diệt cô ấy. Tuy nhiên, Lily đã cảm nhận được việc Thúy Hoa đi tìm cha mẹ cô ấy, và cuối cùng đã tạo ra ảo giác khiến mẹ cô ấy chết trong đau đớn. Cha cô ấy cũng bị ảo giác kiểm soát và chết theo. Thúy Hoa trong tuyệt vọng chỉ có thể nhờ bạn cảnh sát giúp đỡ, nhưng chưa kịp hành động, Lily đã tìm đến cô trước. Trong Gaza có một con chó Golden Retriever lớn, đây là loài vật cô bé ghét nhất. Khi Thúy Hoa rút súng và nấp trong xe, cô phát hiện phía sau xe cũng có một con Golden Retriever. Trong sự hoảng loạn, cô đã rút súng để chống cự, cuối cùng súng bị cướp cò, cảnh sát cũng chết dưới tay cô. Sức mạnh của quái vật quá đáng sợ, nhưng mục đích của nó chỉ có một, đó là khiến Thúy Hoa phải yêu thương và chiều chuộng nó. Vì quái vật tồn tại nhờ sự dịu dàng và lòng tốt của con người, cuối cùng, Thúy Hoa chỉ có thể tạm thời khuất phục. Vào ban đêm, cô bỏ thuốc ngủ vào cốc trà sữa của Lily, và khi chắc chắn rằng cô bé đã ngủ, Thúy Hoa châm lửa đốt căn nhà của mình. Tất nhiên, mọi trò nhỏ này đều nằm trong tầm kiểm soát của Lily, và khi đối mặt với ngọn lửa bùng cháy, Lily không hề bị thương, bước lại gần và nắm tay Thúy Hoa. Cảnh sát đã giúp họ thuê một phòng khách sạn gần đó để tạm trú. Trên đường đến khách sạn, Thúy Hoa lại lái xe về hướng khác, tốc độ ngày càng nhanh. Thúy Hoa lại tiếp tục chìm vào ảo giác sợ hãi. Khi một chiếc xe tải lớn đang tiến về phía, Thúy Hoa nhắm chặt mắt. Cuối cùng cô đã vượt qua được nỗi sợ hãi trong lòng mình, với quyết tâm cùng quái vật chết chung. Cô lái xe xuống biển, trong nước, Lily đã lộ diện bộ mặt thật của quái vật. Khi Thúy Hoa chuẩn bị bơi lên, quái vật đã nắm lấy chân cô, kéo cô xuống đáy biển, nhưng tiếc là cuối cùng cô không thành công. Sau một hồi vật lộn, Thúy Hoa cuối cùng đã thoát khỏi bàn tay quái vật và bơi lên bờ, và quái vật mãi mãi bị chôn vùi trong biển sâu không đáy. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, câu chuyện này khá kinh dị, nếu bạn yêu tim, đừng quên like. Câu chuyện bắt đầu từ một tòa nhà cũ. Trong căn hộ này, các khách thuê đều rất thích sống ở đây. Vì giá thuê rất rẻ, và chủ nhà còn đảm bảo nước máy ở đây rất sạch. Hôm đó, Thúy Hoa đến đây để tìm Tiểu Tuấn mua thuốc. Tiểu Mỹ biết chuyện liền đưa cô ấy vào phòng của Tiểu Tuấn. Tiểu Tuấn là người khiếm thính, vì vậy Tiểu Mỹ nhiệt tình làm phiên dịch. Hóa ra, Thúy Hoa muốn mua thuốc nhưng không có tiền. Cô định dùng đôi giày cao gót màu xanh đắt tiền của mình làm vật thế chấp, nhưng Tiểu Tuấn lại chú ý ngay đến khuôn mặt xinh đẹp của Thúy Hoa. Sau đó, hai người nhìn nhau và cười, Thúy Hoa hiểu ý, liền khóa cửa lại, cả hai bắt đầu sống chung. Nhưng không lâu sau, Thúy Hoa phải trả giá đắt cho quyết định của mình. Hôm sau, Tiểu Tuấn như mọi khi ra ngoài làm việc, và Thúy Hoa lợi dụng lúc anh không có nhà để lục lọi đồ đạc. Cuối cùng, cô tìm thấy một lọ thuốc trong bể cá.
Không may, lúc đó Tiểu Tuấn về nhà và thấy mọi thứ như bị cướp, bừa bộn khắp nơi. Khi nhìn thấy lọ thuốc trên sàn, anh lập tức hiểu ra mọi chuyện. Tiểu Tuấn từ từ tiến đến tủ quần áo, mở ra, định kéo Thúy Hoa ra, nhưng không ngờ, Thúy Hoa quá kích động, nuốt hết thuốc vào miệng. Tiểu Tuấn chỉ có thể giật mạnh, túi thuốc, cuối cùng túi rách, rất nhiều thuốc lạ đã bị Thúy Hoa nuốt vào. Cuối cùng, cô bắt đầu nôn ra máu. Tiểu Tuấn muốn cứu cô, nhưng đã quá muộn. Dù Thúy Hoa chết không quá oan uổng, nhưng Tiểu Tuấn cũng không dám báo cảnh sát, vì anh ta bán thuốc cấm. Đối diện với thi thể, Tiểu Tuấn đã quyết định làm một việc táo bạo. Anh ta vác thi thể lên sân thượng, gần bể nước. Anh ta thả thi thể vào bể nước ở tầng thượng, mà nước này được sử dụng cho cả tòa nhà. Thi thể nhanh chóng phân hủy và hòa vào nước. Tiểu Tuấn quay về nhà, nhìn thấy nước như vậy, anh ta chắc chắn không còn dám uống nữa. Khi tắm, một lọn tóc phụ nữ rơi xuống, nhưng những người sử dụng khác không hề hay biết. Họ tiếp tục sử dụng nước, và một số người bắt đầu ói khi dùng nước để đánh răng. Cuối cùng, một người phát hiện ra một miếng da mục nát trong miệng, khung cảnh thật kinh khủng. Các khách thuê khác bắt đầu nhận thấy sự khác thường trong chất lượng nước. Một số người dù giặt đồ thế nào vẫn có mùi hôi thối, và một số người phát hiện ra có một ngón tay của thi thể trong bát cơm. Tuy nhiên, người phụ nữ xinh đẹp này hoàn toàn không để ý, vẫn ăn ngon lành. Vào ban đêm, khi Tiểu Tuấn đang ngủ say, cảm giác như có nước nhỏ giọt trên mặt, Tiểu Mỹ mở mắt ra thì phát hiện ra Thúy Hoa xuất hiện trước mặt mình, và cô đang nằm trong vòng tay của Thúy Hoa. Ngay lập tức, Tiểu Tuấn bị một cú sốc mạnh, tỉnh dậy và phát hiện không có gì cả. Kể từ sau khi giết người, anh Vĩ luôn mất ngủ, người lúc nào cũng mệt mỏi, mỗi ngày đều không phân biệt được đâu là thực, đâu là mộng. Khi Tiểu Mỹ nhận thấy chất lượng nước có vấn đề, cô liền cầm một cốc nước đi tìm chủ nhà để hỏi. Khi đi trên hành lang, đèn đột nhiên bắt đầu nhấp nháy, Tiểu Mỹ cảm thấy như có ai đó đang đi theo mình. Nhưng khi quay lại, cô lại chẳng thấy gì. Tuy nhiên, khi Tiểu Mỹ vừa quay đầu, một người phụ nữ đã đứng ngay sau cô. Tiểu Mỹ mang cốc nước có vấn đề đưa cho chủ nhà, nhưng chủ nhà ngửi rồi nói vẫn có mùi như cũ. Tiểu Mỹ lại đưa lên ngửi, mùi khó chịu đến mức buồn nôn. Cô nói, nếu anh dám uống nước này, tôi sẽ không truy cứu nữa. Không ngờ, chủ nhà không nói gì, cầm cốc nước và uống một hơi. Tiểu Mỹ bất đắc dĩ chỉ có thể rời đi, nhưng vừa rời đi, chủ nhà bắt đầu nôn mửa. Sau đó, Tiểu Mỹ tìm anh Vĩ để hỏi thăm, nhưng anh Vĩ nói mọi thứ ở đây đều bình thường, vừa nói vừa uống một cốc nước. Uống xong, anh ta cảm thấy trong miệng có vật gì đó, lấy ra và phát hiện đó là móng tay dài đẹp của một người phụ nữ. Cốc rơi xuống đất, và một nửa ngón tay xuất hiện trên sàn. Sau đó, mọi người muốn lên mái nhà để khám phá sự việc. Lúc này, nước trong bể nước trên tầng thượng tự động mở ra, mọi người hoảng sợ bỏ chạy. Tiểu Tuấn cầm nước lên, vừa định uống, thì nước trong bể bỗng biến thành màu đỏ. Hoảng hốt, anh vội vàng tắt vòi nước. Sau đó, anh dùng tay để kiểm tra hệ thống thoát nước, và khi vừa tắt cửa nhà vệ sinh, máu lại bắt đầu trào ra từ trong, rất nhanh chảy ra ngoài. Chảy xuống chân Tiểu Tuấn, rồi tiếp tục chảy về phía tủ quần áo. Tiểu Tuấn run rẩy đi tới, mở cửa tủ quần áo ra, và oh my god, một đôi mắt sáng ngời nhìn chằm chằm vào anh. Lúc này, Tiểu Tuấn không còn chịu đựng nổi nữa, anh quyết định lên tầng kiểm tra tình hình, trong khi các khách thuê khác đã sợ hãi bỏ chạy. Tiểu Mỹ nhìn thấy họ vội vã rời đi, và đúng lúc đó, cô thấy Tiểu Tuấn lén lút đi lên tầng. Tiểu Tuấn lên tầng, mở bể nước ra, nhìn thấy thi thể của Thúy Hoa, muốn kéo cô ấy ra, nhưng cảnh tượng này lại bị người khác chứng kiến. Tiểu Mỹ nhìn thấy, lúc này, Tiểu Mỹ nghĩ rằng cô ấy giống như mình, lên đây để kiểm tra tình hình, vì vậy cô lấy hết can đảm chạy lên xem. Nhưng khi nhận ra mọi chuyện đã bị lộ, Tiểu Tuấn đẩy cô ấy xuống. Tiểu Mỹ cố gắng vùng vẫy trong nước, khi nhìn thấy thi thể của người phụ nữ, cô bị hoảng sợ, trong cơn hoảng loạn, cô muốn thoát khỏi bể nước nhưng bị Tiểu Tuấn giữ lại và ấn cô xuống nước. Tiểu Mỹ dưới nước, vùng vẫy mạnh mẽ, thấy mình sắp chết đuối. Lúc này, người phụ nữ bất ngờ mở mắt tròn xoe, cô ta túm lấy chân Tiểu Tuấn và kéo anh xuống nước. Sau đó, Tiểu Mỹ lợi dụng cơ hội thoát ra ngoài, còn Tiểu Tuấn bị Thúy Hoa siết chặt, nghẹt thở, cuối cùng bị nước nhấn chìm đến chết. Tiểu Mỹ vội vàng gọi điện thoại báo cảnh sát. Cảnh sát đến và đưa hai thi thể ra từ bể nước. Mãi cho đến lúc này, các cư dân mới biết, hóa ra mùi lạ trong nước gần đây chính là mùi tử thi. Khi chủ nhà đến, nhìn thấy cảnh tượng này, ông ta bắt đầu nôn mửa và ngất xỉu. Bộ phim này được chuyển thể từ một sự kiện có thật ở Thái Lan vào năm 2009. Ước tính những cư dân đó đến giờ vẫn còn ám ảnh khi uống nước. Lúc này, bạn có dám nhìn vào cốc nước của mình không? Xem video nhớ ấn like và theo dõi. Chúng ta gặp lại ở video sau. Cậu bé này được kiểm tra và phát hiện đã mang thai, bác sĩ bôi dầu kỳ diệu lên bụng cậu. Sau đó tiêm chất lạ vào cơ thể cậu bé, rồi qua siêu âm phát hiện đó là một bé gái. Mẹ nghe xong tin này thì cười mãn nguyện. Câu chuyện này khá đáng sợ, gia đình ai yêu bóng vía thì nhớ ấn like và theo dõi để xem tiếp. Vừa về đến nhà,
mẹ đã chuẩn bị cho con trai một bữa ăn kiểu ông ngon lành, cậu bé. Mới ăn xong bữa đó, rồi mẹ lại nhỏ vài giọt dầu thần thánh vào cho cậu, nói rằng đó là nước thần giúp cậu lớn nhanh, uống xong, cơ thể cậu bé sẽ khỏe mạnh, nhưng cậu chẳng biết rằng mình sắp có thai, cậu bé tội nghiệp này. Tên là Hy Kiệt, hôm đó, cậu bé tự mình đi ra biển bơi lội, và tìm thấy một xác chết bị sao biển cuốn quanh. Hy Kiệt lập tức hoảng sợ đến mức tiểu ra quần và vội vàng chạy trốn. Về nhà, cậu kể lại cho mẹ nghe, nhưng mẹ nói, không thể có xác chết ở đó, chắc chắn là cậu bị ảo giác. Cậu kể lại cho các bạn, nhưng không ai tin lời Hy Kiệt. Cuối cùng, cậu đành phải vẽ những gì mình thấy lên giấy. Mẹ của Sigi đã đưa cậu ta ra biển vào ngày hôm sau. Cá nhân vớt một con sao biển vàng từ biển lên. Bà nói với Sigi rằng từ trước đến nay không có ai chết đuối ở đây, nhưng Sigi không tin. Cậu ta nhân lúc mẹ không để ý lặn xuống đáy biển để tự mình kiểm tra, nhưng mãi không tìm thấy xác chết. Lúc này, một con bạch tuộc định tấn công cậu ta. Sigi hoảng sợ, chạy lên mặt nước. Lúc đó, mẹ cậu đứng trên bờ nhìn cậu một cách dữ tợn. Sigi không chịu thua, lại lặn xuống biển lần nữa, nhưng trong lúc hoảng loạn, cậu bị một viên đá cắt trúng tay. Lúc này mẹ kịp thời kéo cậu lên bờ. Sau đó, y tá đến và khâu vết thương cho Sigi. Nhưng điều kỳ lạ là, dù không tiêm thuốc tê, cậu ta cũng không cảm thấy đau. Vào buổi tối, tất cả phụ nữ trong làng đều ra khỏi nhà, cầm đèn dầu đi về phía biển. Lúc này, mẹ Sigi cũng đi từ bóng tối ra, ôm theo cái xác mà Sigi đã nhìn thấy. Các phụ nữ vội vã tụ tập quanh đó, như thể đang tổ chức một buổi lễ tế. Ngày hôm sau, các cậu bé tìm thấy một con sao biển vàng trên bãi biển. Sigi cầm một viên đá đập mạnh vào sao biển. Điều kỳ lạ là máu tươi bất ngờ chảy ra từ mũi cậu. Mẹ cậu đi tới nhìn thấy cảnh tượng này. Sau đó bà đưa cậu đi bệnh viện. Những người phụ nữ này vì mục đích kéo dài dòng dõi đã dùng chính con cái mình làm công cụ sinh sản. Sigi bị trói trên bàn mổ. Bác sĩ bôi một loại dầu kỳ diệu lên bụng cậu. Sau đó, y tá tiêm một chất lạ vào bụng cậu. Và khi cậu tỉnh dậy, cậu phát hiện xung quanh mình là rất nhiều cậu bé cùng tuổi. Những cậu bé này cũng đã bị tiêm chất lạ vào bụng. Vài ngày sau, bà mẹ mỉm cười hài lòng. Về nhà, mẹ lại cho Sigi uống dầu thần kỳ đúng giờ. Tới đêm, cậu không ngủ được, lăn qua lăn lại trong giường. Còn mẹ thì như mọi khi, mang đèn ra ngoài. Sigi tò mò đi theo, đến biển và chứng kiến một cảnh tượng kỳ lạ. Vài người phụ nữ đang quằn quại trên đất. Mẹ của cậu cũng ở đó, bên cạnh là một đứa trẻ vừa sinh ra. Sigi sợ hãi chạy về nhà, giả vờ ngủ vì sợ mẹ phát hiện. Một lúc sau, mẹ cậu cũng về nhà. Cậu vội vàng đi tắm. Sigi nhìn qua khe cửa và thấy trên người mẹ cậu đang mọc đầy những cái mút. Khi cậu đang tò mò quan sát, mẹ đột nhiên quay lại và phát hiện ra cậu. Ngày hôm sau, Sigi lại được đưa tới bệnh viện. Y tá làm siêu âm cho cậu. Máy cho thấy đứa trẻ trong bụng rất khỏe mạnh. Mẹ thấy vậy, mỉm cười hài lòng. Sau đó, Sigi lại bị đưa vào phòng bệnh. Nhưng điều kỳ lạ là, những cậu bé đã ở trong viện với cậu lần trước giờ không còn, chỉ còn lại vài cậu bé mới. Một trong số đó nói rằng, họ đều bị đưa vào phòng mổ và không bao giờ ra nữa. Hiển nhiên là họ bị kéo vào trong, sinh con xong rồi chết. Vào đêm khuya, Sigi đột nhiên tỉnh dậy và phát hiện y tá Sinma đang lật xem sổ vẽ của cậu. Cô ta cầm bút và yêu cầu Sigi vẽ thêm những thứ mà cô chưa thấy bao giờ. Sinma tò mò, nhìn thấy Sigi vẽ một cái vòng PVC, những thứ này chưa bao giờ xuất hiện trên đảo này. Hai người trò chuyện rất vui vẻ. Ngày hôm sau, mẹ đến thăm và bất ngờ phát hiện sổ vẽ của Sigi. Mẹ tức giận giật lấy cuốn sổ, lật xem bên trong và hai người xảy ra cãi vã dữ dội. Hành động của Sigi khiến mẹ rất tức giận. Sau đó bà cho cậu lên bàn mổ. Dưới tác dụng của chất lạ, Sigi dần dần ngủ đi. Những người trong những bức ảnh đều có những chiếc vòi bám sau lưng. Mẹ cô cũng là một trong số đó. Khi Higi tỉnh lại lần nữa, cậu phát hiện có một đám trẻ con xung quanh cô ấy. Cậu không nhớ gì về những gì đã xảy ra trước khi ngất xỉu. Một đứa trẻ đưa ra cuốn sổ vẽ của cậu và nói rằng chúng không thuộc về nơi này, và mẹ ở đây cũng không phải là mẹ của họ. Giữa đêm khuya, Higi lại bị ác mộng làm thức giấc. Nghĩ đến những gì đám trẻ vừa nói, cậu quyết định đi tìm sự thật. Cậu lén vào một căn phòng kỳ lạ, phát hiện một đứa trẻ đang bị ngâm trong một cái bể nước. Khi cậu định lại gần để nghiên cứu kỹ hơn, thì bị y tá bắt gặp và kéo đi. Higi lại nằm trên bàn mổ, và khi tỉnh dậy lần nữa, tay chân cậu đều bị buộc chặt. Cậu bị ngâm trong một bể nước lớn. Khi cúi xuống nhìn thì phát hiện trên bụng có hai đứa trẻ đang hút dinh dưỡng từ cơ thể cậu. Higi cố gắng giãy giụa nhưng không có sức. Khi cậu gần như kiệt sức, Soma cứu cậu ra ngoài. Cô ấy kể cho cậu nghe sự thật về mọi chuyện. Rất lâu trước đây, một nhóm các nhà khoa học đã thực hiện thí nghiệm trên cơ thể họ. Họ muốn kết hợp gen sao biển với cơ thể con người để nghiên cứu ra một loại siêu nhân. Nhưng không ngờ, gen đột biến khiến phụ nữ mọc những chiếc vòi giống như bạch tuộc trên lưng, khiến họ không thể sinh con. Sau khi thất bại, các nhà khoa học bỏ họ lại trên hòn đảo hoang. Để duy trì nòi giống, họ bắt đầu bắt những cậu bé về và cấy phôi vào bụng của họ. Để kiểm soát tốt hơn những cậu bé này,
họ sẽ phân cho mỗi cậu bé một người mẹ và bắt họ uống dầu thần lực để xóa ký ức. Higi còn nhớ được những ký ức trước đó là vì cơ thể cậu có khả năng miễn dịch với loại thuốc đó. Lý do Soma vẫn còn nhân tính là vì sau khi nhìn thấy cuốn sổ vẽ của Higi, cô ấy biết rằng những đứa trẻ này không thuộc về nơi này, và lương tri trong lòng cô dần được đánh thức. Cuối cùng, Soma quyết định đưa Higi rời khỏi đây. Họ nhảy xuống biển, không biết đã bơi bao lâu. Khi Higi tỉnh lại lần nữa, cậu đã nằm trên một chiếc thuyền gỗ. Soma nhìn cậu bé tội nghiệp, rồi nhìn về phía hòn đảo xa xăm. Suy nghĩ một lúc rồi cô nhảy xuống biển và bơi trở lại. Cô biết rằng cuộc sống trên đảo là thích hợp hơn cho cậu. Cuối cùng, Higi đã trở về thành phố của chính mình. Xem video nhớ nhấn like và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Cậu bé này đã cưới hàng trăm bà vợ, và cậu ấy rất thích sử dụng vẻ ngoài hiền lành để lừa những cô gái trong sáng cùng tắm với cậu. Cô gái nghĩ cậu chỉ là một đứa trẻ, không suy nghĩ gì nhiều liền đồng ý. Cô gái không biết rằng, cơn ác mộng của cô mới chỉ vừa bắt đầu. Đứa trẻ này mỗi vài chục năm lại phải thay một vợ. Soma làm công việc giúp việc, cô mặc váy ngắn và đến nhà cậu bé để làm vệ sinh. Cô bấm chuông cửa nhưng không thấy ai trả lời. Cô nghĩ không có ai, nhưng quay lại thì cậu bé xuất hiện phía sau. Căn nhà cũ chỉ có một đứa trẻ và một bà lão. Cô gái nghĩ bà lão là bà của cậu bé. Nhưng kỳ lạ là, khi Soma làm việc chăm chỉ, bà lão luôn lén lút nhìn cô và không thích nói chuyện. Cậu bé khá vui vẻ và hoạt bát, Soma rất thích cậu. Ngày hôm đó, sau khi chuẩn bị bữa tối xong, cậu bé đã lộ bộ mặt thật của mình. Cậu yêu cầu Soma ở lại qua đêm, bà lão cũng ở bên cạnh gật đầu đồng ý. Soma nghĩ rằng cậu bé thích cô và không nỡ rời xa cô. Cuối cùng cô giải thích rằng bạn trai ở nhà cần chăm sóc, và cô sẽ đến sớm vào ngày mai. Khi về nhà, Soma kể chuyện này với bạn trai, nhưng bạn trai cô tỏ ra lạnh nhạt. Cô gái muốn bạn trai vui vẻ một chút, nhưng bị anh ta ghét bỏ vì mùi mồ hôi. Cô gái cảm thấy buồn bã, lặng lẽ dọn dẹp nhà vệ sinh, cảm thấy mình không có sự tồn tại. Ngày hôm sau, khi Soma đến nhà cậu bé nhìn thấy cô và lập tức chạy đến ôm chầm lấy cô, nói rằng, chị ơi, em thật sự rất nhớ chị. Vì vẻ ngoài trẻ con của mình, Soma cảm thấy rất vui. Làm xong việc nhà, cô kể cho cậu bé nghe những câu chuyện. Cô nói rằng sau khi kết hôn, hai người sẽ sống hạnh phúc bên nhau. Cậu bé nghe những lời này rất kích động, nói rằng đó chỉ là lời nói dối, vợ của cậu đã chết từ lâu, và cậu không tin vào chuyện có một người mãi mãi bên cạnh. Soma cảm thấy khó hiểu, nên chuyển chủ đề. Cô hỏi cậu bé có ấn like và theo dõi video không? Cậu bé đáp rằng đã làm rồi. Sau đó, cậu bé chỉ tay vào trán của Soma. Lúc này bà lão mang trà đến. Sau khi Soma uống xong, cô liền ngất đi. Khi tỉnh lại, cô nhận ra mình không còn mặc gì. Bà lão nói rằng quần áo của cô bị bẩn, đã đem đi giặt rồi, và còn lấy một bộ váy cưới trắng đưa cho cô mặc. Soma không còn cách nào khác đành phải nghe theo và làm theo. Soma càng nghĩ càng cảm thấy không ổn, hoảng loạn, cô muốn lập tức về nhà. Nhìn vào gương, Soma đột nhiên cảm thấy như mình là chủ nhân của căn nhà, và bà lão đứng bên cạnh nở một nụ cười mãn nguyện, nói rằng đó là bộ đồ mà chồng bà yêu thích nhất. Bà lão nói, giờ đã muộn rồi, không còn tàu điện ngầm nữa. Cậu bé cũng nhìn cô với ánh mắt mong đợi và yêu cầu Soma ở lại qua đêm. Vì bị thuyết phục, cô đành đồng ý. Cô chắc chắn đã thấy từ này, nhưng không chắc có thể đánh vần được. Sau đó, cô gọi điện cho bạn trai để giải thích tình hình, nhưng anh ta đang chơi game và không thèm quan tâm đến cô. Cậu bé bất ngờ ôm Soma và yêu cầu cô cùng tắm. Soma nhìn thấy cậu bé vẫn chưa phát triển hoàn thiện, nên đồng ý. Và họ cùng nhau tắm. Trong lúc tắm, cậu bé đột ngột cầu hôn Soma, nói rằng cậu sẽ chăm sóc cô suốt đời. Soma nhớ đến sự lạnh nhạt của bạn trai, cô không suy nghĩ gì nhiều và liền đồng ý ngay. Soma không biết rằng cơn ác mộng của cô sắp bắt đầu. Bà lão đứng ngoài cửa nghe được và nở một nụ cười mãn nguyện. Sáng hôm sau, Soma phát hiện bà lão đã biến mất. Cậu bé nói với cô ấy rằng bà lão đã đi du lịch. Cô gái cảm thấy một người già đi ra ngoài thật không an toàn. Sau đó, cậu ta gọi điện cho công ty và giải thích tình huống, rồi tiếp tục dọn dẹp. Khi đang dọn dẹp giá sách, cậu vô tình làm rơi một cuốn album, bên trong toàn là những bức ảnh cũ. Cậu nhặt những bức ảnh lên và nhận thấy bà lão khi còn trẻ, cô ấy mặc chiếc váy cưới giống hệt như của cô. Điều kỳ lạ là trong album còn rất nhiều bức ảnh cũ tương tự. Mặc dù mỗi cô gái trong những bức ảnh đều khác nhau, nhưng chàng trai trong mỗi bức ảnh đều là một người. Lúc này, cô gái cảm thấy lo lắng và bối rối. Đột nhiên cậu bé xuất hiện phía sau cô và hỏi cô khi nào sẽ kết hôn. Chưa kịp phản ứng, cậu bé lao về phía cô, và cô gái ngày càng phản kháng. Cô gái hoảng sợ chạy xuống dưới, nhưng phát hiện cậu bé đã xuất hiện ở dưới lầu chờ cô. Cô cố hết sức để đẩy cậu bé ra. Lúc này, cậu bé liếc nhìn cô với ánh mắt giận dữ, chằm chằm vào cô, và bắt đầu dùng sức mạnh của mình khóa tất cả cửa sổ và cửa ra vào. Khi cô quay lại và muốn chạy ngược lên, cậu bé lại xuất hiện từ phía sau và ôm lấy cô. Cậu bé này đã lấy hơn 100 vợ, mỗi người đều là những cô gái trẻ đẹp. Cậu bé bị đẩy xuống cầu thang, cô uốn cong 360 độ, trông như đã không thể cứu được. Khi vợ anh ta già đi hoặc yếu đuối, cậu ta sẽ thay vợ khác. Khi anh ta đe dọa cô vợ thứ 250 kết hôn với mình,
cô gái đã đẩy mạnh trong sự hoảng loạn. Cô gái sợ hãi chạy đến, nhưng cậu bé bỗng ngồi dậy, nắm tay cô và nói rằng cậu đói, bảo cô mau đi nấu ăn. Không còn cách nào khác, cô đành phải làm theo. Trong khi cô gọt táo, bạn trai của cô đột nhiên gọi điện. Cô gái nói dối rằng đó là cuộc gọi từ công ty dọn dẹp, và cậu bé yêu cầu cô nhanh chóng từ bỏ công việc đó. Cô run rẩy làm theo lời cậu ta, và khi kết thúc cuộc gọi, bạn trai cô bắt đầu nghi ngờ và nhận thấy có gì đó không ổn. Cô gái suy nghĩ mãi, nhưng đột nhiên cậu bé giật lấy điện thoại của cô và ném nó đi xa, khiến cô không dám nhận cuộc gọi của bạn trai nữa. Bữa tối còn chưa được ăn, cậu bé đã bắt đầu nói, yêu cầu cô cùng chụp ảnh cưới. Những bức ảnh đó cũng giống như những bức ảnh cũ khác, toàn là những cô gái trẻ mặc váy trắng và một cậu bé. Cậu bé nói với cô rằng hôm nay là ngày cưới của họ, và cô hãy vui vẻ lên. Trong những cuộc hôn nhân trước, cậu bé cũng nói những lời tương tự. Bà lão là một trong những người đó, bà bị mắc kẹt trong ngôi nhà cũ này từ khi 18 tuổi, cho đến khi cậu bé tìm được vợ mới phù hợp, bà mới có thể rời đi. Lúc này, cô gái rất sợ hãi, cô hy vọng bạn trai có thể nhận ra sự bất thường và đến cứu cô. Vừa dứt lời, bạn trai cô đã bấm chuông cửa, cô gái nở một nụ cười đã lâu không thấy, nhưng cậu bé lại nín thở giữ sự tức giận trong lòng. Cô gái nhìn cảnh tượng này mà sững sờ, lúc này cô đã không còn đường nào để chạy. Cậu bé nhẹ nhàng xoa đầu cô và nói, đi thôi, chúng ta ngủ sớm. Cô sẽ sống trong ngôi nhà cũ này cho đến khi già đi, và rồi sẽ bị cậu bé bỏ rơi khi cô đến tuổi xế chiều, tiếp tục giúp cậu ta tìm vợ mới. Bạn nghĩ cô gái có thể thoát khỏi móng vuốt của cậu bé không? Chắc bạn đã thấy từ này, nhưng có thể bạn không thể đánh vần ra. Đây là người mẹ ác độc nhất mà tôi từng thấy, vì con gái nhảy múa không đúng động tác một chút, mà bị đánh cho đầy máu. Mẹ còn dùng chân giẫm mạnh lên lưng con gái, hai tay nắm chặt cánh tay của cô bé, rồi lại dùng lực mạnh đạp xuống, sau đó phát ra một tiếng cạch sắc lạnh, xương sống của cô bé bị mẹ giẫm gãy. Khi thấy cảnh này, người mẹ không có chút hối hận nào, bà ôm con gái đưa xuống tầng hầm và đặt lên bàn mổ. Sau đó, bà may miệng cô bé lại, rồi rạch một vết lớn trên lưng cô. Mẹ lắp đặt những bộ phận phát nhạc vào cơ thể cô bé, và cuối cùng biến cô thành con rối quay nhạc. Câu chuyện này có chút đáng sợ, những người yêu tim đừng quên thả like và theo dõi, từ từ xem tiếp nhé. Rất nhanh, vài chục năm trôi qua, người mẹ ác độc đã trở thành bà lão tóc bạc, mỗi ngày phải dựa vào máy thở để duy trì sự sống. Ngày hôm đó, cô gái nhận được một công việc trông nom bà lão này. Cô vừa đến bên bà thì phát hiện tay bà đang chuyển máu tươi. Cô gái tò mò, vừa định hỏi y tá giả lý do thì y tá lại cố tình chuyển chủ đề. Y tá nói rằng trong biệt thự của bà lão có một kho báu khổng lồ, nhưng ông đã tìm kiếm rất lâu mà vẫn không tìm thấy. Chìa khóa kho báu chính là chiếc vòng cổ mà bà lão đang đeo trên cổ. Tối đó, cô gái nói chuyện với bạn trai, vô tình nhắc đến chuyện này. Bạn trai cô nghe nói có kho báu thì lập tức rất hứng thú. Họ nhanh chóng đến căn lâu đài của bà lão. Họ không biết rằng nguy hiểm đã đang từ từ đến gần. Rất nhanh, nhóm người leo qua cửa sổ vào trong lâu đài. Bên trong nhà trưng bày rất nhiều mẫu vật động vật. Nhìn mà tôi cũng cảm thấy lạnh gáy. Thi thoảng lại có những âm thanh kỳ lạ phát ra. Họ lục tìm khắp cả tầng hầm mà không phát hiện ra kho báu. Đúng lúc họ chuẩn bị rời đi thì tình cờ phát hiện một cánh cửa bị khóa. Họ đoán chìa khóa cửa là chiếc vòng cổ mà bà lão đang đeo. Cô gái lấy chiếc vòng cổ của bà lão một cách lén lút, nhưng điều không ngờ là chiếc chìa khóa này lại không mở được cánh cửa. Cậu bạn nóng vội thấy vậy liền dùng sức đâm mạnh vào cửa. Họ run rẩy bước vào phòng, phát hiện trong phòng có một vật gì đó bị che kín. Bạn trai cô bé kéo mạnh tấm vải ra, và lạ thay, đó là một con rối người kỳ lạ. Bây giờ họ chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi căn lâu đài đáng sợ này, nhưng họ không ngờ rằng cửa sổ mà họ vừa vào đã bị đóng chặt. Vào lúc quan trọng này, Ellie nhớ ra rằng trong phòng của bà lão còn một cửa sổ khác. Khi họ đến phòng của bà lão, họ phát hiện bà lão liệt giường đã biến mất, chỉ còn một vũng máu nhuộm đỏ chăn, và cửa sổ mà trước đây có thể dễ dàng mở ra cũng bị niêm phong. Á Vĩ như bị ma ám bước đến trước một chiếc gương kỳ lạ, và bà lão biến mất đột ngột xuất hiện phía sau anh ta. Chưa kịp trở lại thì Á Vĩ đã xuất hiện ở một căn phòng khác. Ngay lập tức, ba cô gái giống như vũ công ba lê, không nói một lời. Vùng dao, họ thành thạo chém vào người Á Vĩ. Một cô gái nắm tóc anh, còn cô gái khác vùng dao xuống, nhưng đó vẫn chưa đủ. Sau đó, ba người cầm búa sắt, đập nát Á Vĩ thành một đống thịt bầy nhầy. Phía bên kia, Ellie cũng bị bắt. Cô giơ tay ra, và khi tiếp xúc với bàn tay bà lão, một hình ảnh quá khứ của bà lão hiện lên trong mắt Ellie. Hóa ra mẹ con bà lão đều là ma cà rồng. Họ cần uống máu tươi mỗi ngày để duy trì sự sống, nhưng ma cà rồng không thể tiếp xúc với ánh sáng. Tuy nhiên, cô gái ham chơi vẫn đi ra ngoài, dưới ánh mặt trời, làn da cô bắt đầu thối rữa. Việc này khiến mẹ cô rất giận dữ. Cuối cùng, bà đã biến con gái mình thành một con rối nhạc say. Khi Ellie hồi tỉnh, bà lão đã biến mất, nhưng bạn trai của cô không may mắn như vậy. Anh ta trở thành bữa trưa ngon miệng của bà lão. Ellie nghe thấy tiếng thét thảm thiết của bạn trai, sợ hãi tột độ. Trong lúc hoảng loạn, cô lại xuống tầng hầm. Ellie như bị ma ám, gọi tên Thanh, con rối như thể hiểu được, bắt đầu quay theo nhạc. Nhưng không ngờ, ngay sau đó,
nó trực tiếp bóp cổ Ellie. Ellie dùng hết sức lực phản kháng, cuối cùng đánh ngã Thanh xuống đất, nhưng khi cô định bỏ chạy, cái bảo mẫu già đột nhiên bước vào và đánh ngất cô. Hóa ra, bảo mẫu già chính là học trò xuất sắc của bà lão ngày xưa. Bà ta buộc Ellie vào bàn, chuẩn bị lấy linh hồn của cô. Bà lão đẩy con gái liệt giường ra ngoài, tham lam vuốt ve cơ thể cô gái, rồi dùng móng tay cũ của mình cắt bụng cô, sau đó lấy một cái kén sâu từ bát bên cạnh, giơ lên trên đầu, niệm một câu thần chú, rồi thả cái kén vào bụng Ellie. Lúc này cô ta đau đớn khôn xiết, nhưng lại bất lực. Bà lão tiến lại gần con gái, nhét một cái kén sâu vào cổ con gái, rồi lấy ra một chiếc máy khâu giá rẻ, chích ngay mắt Ellie để khâu chặt mí mắt lại. Nhưng họ không biết rằng Ellie là người có đôi mắt khác biệt. Nỗi sợ hãi lớn lao đã kích thích tiềm năng trong cơ thể của Ellie. Lúc này, cô nhìn thấy người mẹ đã mất nhiều năm và phát ra tín hiệu cầu cứu yếu ớt. Bà lão lập tức bịt mắt còn lại của Ellie, cơ thể cô bắt đầu run rẩy dữ dội, rồi ngất đi. Và một con bướm bay ra từ miệng cô. Cũng cùng lúc, một con bướm bay ra từ miệng của Thanh. Hai con bướm trao đổi vị trí, đồng nghĩa với việc linh hồn của họ cũng đã đổi chỗ. Bà lão tưởng rằng con gái đã sống lại, còn chưa kịp nói mấy câu thì đã bảo cô bắt đầu nhảy múa, nhưng không ngờ cô ấy lập tức cầm kéo đâm mạnh vào bảo mẫu, sau đó lại cầm kéo hướng về phía bà lão, dễ dàng đưa bà ta về nơi chín suối. Hóa ra, linh hồn của họ không hề hoán đổi thành công, vì trong cơ thể Ellie có hai linh hồn, một là linh hồn của mẹ cô, một là linh hồn của chính cô. Cuối cùng, linh hồn của mẹ cô đã được đổi vào cơ thể của Thanh. Ngày hôm sau, Ellie dẫn Thanh ra bờ biển, trong lòng dù rất tiếc nuối nhưng cũng chỉ có thể buông tay và nhìn linh hồn của mẹ và Thanh cùng nhau rơi xuống vách đá. Thanh cuối cùng cũng thoát khỏi sự ràng buộc của mẹ độc ác, được tự do. Hai linh hồn của những người đã chết giờ đây không còn vướng bận gì, vì chỉ khi đó họ mới có thể được giải thoát thực sự. Nhớ xem video, đừng quên like và theo dõi. Mời các bạn xem tiếp phần sau. Cậu bé này mắc phải một căn bệnh kỳ lạ, đột nhiên ngã xuống đất, da bắt đầu thối rữa nhanh chóng, giống như bị bỏng nặng, hơi thở cũng dần trở nên khó khăn. May mắn đó chỉ là một cơn ác mộng. Cậu bé tên là Tiểu Nghĩa, từ nhỏ đã mắc một căn bệnh kỳ lạ. Cậu phải sống trong một môi trường vô trùng, nếu muốn ra ngoài, cậu phải mặc đồ bảo hộ, vì vậy thường xuyên bị hàng xóm chế giễu. Họ gọi Tiểu Nghĩa là một kẻ quái dị và cố tình dùng pháo để dọa cậu ta, khiến cậu ngã, làm rách đồ bảo hộ và da cậu ta đau đớn vô cùng. May mắn là cha mẹ đã đến kịp thời và dùng băng dính sửa lại đồ bảo hộ, tình trạng của Tiểu Nghĩa mới không tiếp tục xấu đi. Để chữa bệnh cho Tiểu Nghĩa, cha mẹ đã tiêu hết tất cả tiết kiệm, và lần này họ được giới thiệu đến một nữ bác sĩ thần kỳ. Rất nhanh họ đến một ngôi nhà cổ trong rừng, sau khi qua một loạt các bước khử trùng, họ nhanh chóng gặp được nữ bác sĩ này. Tuy nhiên, ánh mắt của hai nữ y tá khiến họ cảm thấy rất hoảng sợ. Họ nói rằng Tiểu Nghĩa gặp vấn đề về hệ miễn dịch, chỉ cần trải qua vài liệu trình là có thể khỏi bệnh, và không khí trong ngôi nhà này được làm sạch hoàn toàn. Cuối cùng, dưới sự động viên của mẹ, Tiểu Nghĩa đã tháo đồ bảo hộ ra mà không gặp phải phản ứng dị ứng. Điều này khiến cậu rất vui mừng. Đây cũng là lần đầu tiên từ khi bệnh, cậu được ôm mẹ, khiến họ cảm thấy yên tâm hơn, quyết định ở lại đây. Cậu vội vàng lại gần xem thử và phát hiện có người, để chờ liệu trình đầu tiên vào ngày hôm sau. Nhưng tối hôm đó, một sự kiện kỳ lạ đã xảy ra. Tiểu Nghĩa nghe thấy một âm thanh kỳ lạ phát ra từ bên ngoài cửa sổ. Cô bé đứng thẳng, thổi hơi vào cửa sổ, làm Tiểu Nghĩa hoảng sợ và vội vàng chạy tới giường tìm mẹ. Ngày hôm sau, Tiểu Nghĩa kể lại với nữ bác sĩ về sự kiện kinh hoàng xảy ra đêm qua. Nữ bác sĩ giải thích rằng đó có thể là tác dụng phụ của thuốc hôm qua, chỉ là ảo giác mà thôi. Không lâu sau, Tiểu Nghĩa được đưa vào phòng mổ. Các y tá bắt đầu đo trọng lượng cho cô, sau đó chụp ảnh và không cho cô nói chuyện, rồi buộc cô lên bàn phẫu thuật. Sau đó tiêm một loại thuốc màu xanh vào tủy xương của cô. Tiểu Nghĩa đau đớn đến ngất đi. Khi Tiểu Nghĩa tỉnh lại, cô lại nghe thấy tiếng động lạ từ cửa sổ. Lúc này cô nhìn thấy một cô bé đang ném đá bên ngoài để thu hút sự chú ý của cô. Cô tò mò đến gần kính cửa sổ trong phòng khách. Họ giới thiệu về nhau. Cô bé rất khỏe mạnh và thậm chí còn bắt chước Tiểu Nghĩa. Quan trọng là cô bé nói rằng ngôi nhà cổ này rất kỳ lạ, yêu cầu Tiểu Nghĩa phải chú ý cẩn thận. Tiểu Nghĩa cảm thấy mơ hồ, chuẩn bị quay lại phòng, nhưng lại gặp phải một sự kiện kỳ lạ trong hành lang. Một bóng ma lao về phía cô. Tiểu Nghĩa hoảng sợ, bắt đầu chạy thục mạng. Bóng ma vẫn đuổi theo không buông. May mắn là cha cô nghe thấy tiếng động và đến kịp, nhưng ông không tin vào câu chuyện của Tiểu Nghĩa. Tiểu Nghĩa nói rằng cô đã nhìn thấy bóng ma và cho rằng đó chỉ là ảo giác do thuốc gây ra. Nhưng đến tối, sự kiện siêu nhiên lại tiếp tục xảy ra. Bóng ma lại xuất hiện bên cửa sổ, đưa một bàn tay ma quái kéo mạnh vào đùi cậu bé. Lúc này cậu bé vô cùng sợ hãi, may mắn là cha lại đến kịp. Nhưng ông vẫn không tin. Tiểu Nghĩa lại nói rằng cô nhìn thấy bóng ma và bác sĩ lập tức tiêm cho Tiểu Nghĩa thuốc an thần và nói với họ rằng những hiện tượng này đều là ảo giác do thuốc gây ra. Mẹ yêu cầu nữ bác sĩ giảm liều thuốc cho Tiểu Nghĩa, nhưng nữ bác sĩ lại kiên quyết nói rằng một số triệu chứng từ bệnh này sẽ tái phát, nhưng chúng ta cần kiên trì điều trị.
Cậu ấy sẽ tồi tệ hơn trước khi tốt lên. Rất nhanh chóng, liệu trình thứ hai bắt đầu, Tiểu Nghĩa lại bị buộc lên bàn mổ. Y tá tiêm cho cô một loại chất lỏng lạ. Không lâu sau, da của Tiểu Nghĩa bắt đầu bị loét. Sau đó tóc của cô bị cạo sạch, rồi họ dùng máy khoan điện khoan vào đầu Tiểu Nghĩa. Cuối cùng là tiêm thuốc điều trị vào trong não cô. Mẹ ngoài cửa lo lắng muốn vào thăm, nhưng bị nữ bác sĩ từ chối. Trên bàn ăn hôm đó, Tiểu Nghĩa nói ra điều gì đó. Những nghi ngờ của cô, nhưng bố mẹ vẫn cho rằng Tiểu Nghĩa chỉ đang có ảo giác do thuốc. Họ hoàn toàn phớt lờ việc cô ngày càng tiều tụy và tiếp tục tin vào lời giải thích của nữ bác sĩ. Không ai ở đây tin những gì cô nói. Cuối cùng cô chỉ có thể kể lại những điều kỳ lạ đã gặp cho cô bé. Cô nghĩ rằng cô bé sẽ chế giễu mình, nhưng không ngờ cô bé lại không có chút ngạc nhiên nào. Cô bé nói, không, tôi không nghĩ bạn điên, có thể bạn cần sự giúp đỡ chăng? Bạn đã nói điều đó trước kia. Điều này khiến Tiểu Nghĩa càng thêm kiên định. Cô tin chắc nữ bác sĩ đang che giấu một bí mật không thể tiết lộ. Vào đêm khuya, Tiểu Nghĩa lén vào phòng lưu trữ của nữ bác sĩ. Cô nhìn thấy hồ sơ bệnh án của những đứa trẻ khác. Không có đứa trẻ nào sống sót qua giai đoạn điều trị thứ 3. Tất cả đều chết trong những tình trạng rất thảm khốc. Cô giờ mới hiểu ra, những bóng ma chính là linh hồn của những đứa trẻ đã chết. Cô lập tức chạy đi tìm cha, muốn nói với ông sự thật, nhưng cha cô chỉ lạnh lùng, tiêm cho cô một mũi thuốc an thần. Cô hỏi, tại sao lại làm vậy? Sau đó, cô bị đưa xuống một căn phòng dưới hầm, ở đó căn bệnh quái ác lại tái phát, và cuối cùng cô ngất đi vì cơn đau. Khi cô tỉnh lại, cô lại cảm thấy như một người bình thường, có thể cô chẳng hề bị bệnh. Chỉ cần kích động một chút là cô lại có cảm giác như bị bệnh. Cô bắt đầu nghi ngờ cha mẹ mình. Mẹ nghe thấy tiếng con trai kêu la nhưng vẫn không động lòng. Bà không quan tâm đến lời khuyên của bác sĩ, đến căn hầm và mở cửa. Thấy con trai mình nằm dưới đất, nhưng lại bị Tiểu Nghĩa giả vờ ngất xỉu đánh bất tỉnh. Sau đó, cô bắt đầu chạy trốn điên cuồng, nhưng cha cô dẫn bác sĩ đuổi theo. Tiểu Nghĩa chưa kịp chạy ra ngoài, đã bị bắt lại. Cô bị đưa vào phòng mổ và buộc lên bàn, chuẩn bị bắt đầu liệu trình phẫu thuật thứ 3. Người phụ nữ bất tỉnh trên sàn, bất ngờ phát hiện trong một cái thùng có những xác chết khô. Tất cả đều là những đứa trẻ đã chết trong quá trình điều trị. Cô cuối cùng đã tin những gì con trai mình đã nói. Sau đó, cô cầm dao thắc mắc tại sao nữ bác sĩ lại lừa gạt. Không phải cô nói rằng tất cả những đứa trẻ ác quỷ đến đây đều sẽ được chữa khỏi sao? Cô yêu cầu dừng phẫu thuật cuối cùng, nhưng cha lại không đồng ý. Ông cầm con dao, quay lại giao cho nữ bác sĩ và yêu cầu bà bắt đầu ngay liệu trình thứ 3. Nếu không sẽ không kịp. Tiểu Nghĩa hét lên, vật vã. Một can xây to so no uất do yêu do, ghi si to kin ấn đâu no, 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 no. Không, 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 không. Lúc này, nữ bác sĩ ngay lập tức cuốn khăn, lấy ra một cuốn kinh thánh. Ngay lập tức biến thành một pháp sư trừ tà, bà rải nước thánh lên người Tiểu Nghĩa. Làn da của Tiểu Nghĩa bắt đầu bị loét nhanh chóng, cô đau đớn vật vã. Ngay khi con dao đâm vào ngực Tiểu Nghĩa, con dao đột nhiên treo lơ lửng trong không trung, sau đó không kiểm soát được và đâm vào ngực nữ bác sĩ. Cơ thể Tiểu Nghĩa đốt cháy hết băng gạc. Cô bắt đầu tức giận, làn da và mắt cô bắt đầu đỏ lên, gào thét. Tiếng la hét của các bác sĩ trong phòng mổ vang lên khắp nơi. Họ muốn trốn thoát, nhưng đã quá muộn. Lúc này, sức mạnh trong cơ thể Tiểu Nghĩa đã hoàn toàn tỉnh lại. Cô như có siêu năng lực, ngón tay cô nhẹ nhàng cử động, các bác sĩ đều bay lên không trung. Sức mạnh siêu nhiên đột ngột này khiến cô rất ngạc nhiên. Cô không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc này, Tiểu Nghĩa rất tức giận. Cô đốt cháy tất cả các nhân viên y tế và đe dọa mẹ mình. Cuối cùng, mẹ cô đã kể cho cô sự thật. Hóa ra Tiểu Nghĩa không phải là con người. Nhiều năm trước, mẹ cô đã gặp quỷ Xê Tân và sinh ra cô. Còn người cha hiện tại thực ra là cha dượng của Tiểu Nghĩa. Quỷ Xê Tân đã lừa dối mẹ cô. Khi biết sự thật, Tiểu Nghĩa vô cùng tức giận. Thấy cha dượng muốn giết cô, Tiểu Nghĩa không do dự, mà bóp nát đầu ông ta. Cuối cùng, Tiểu Nghĩa đốt cháy ngôi nhà này. Ra ngoài thì thấy cô bé bí ẩn đó nói với cô rằng cuối cùng gia đình đã tỉnh dậy. Cô bé nói với cô rằng tất cả những đứa trẻ chết trong các ca phẫu thuật đều là con của Xê Tân. Chúng chết đi rồi thành ma, âm thầm giúp đỡ cô, bao gồm cả cô bé cũng là con gái của Xê Tân. Nhưng cha của họ, Xê Tân, đã từng đặt ra quy tắc. Bạn phải kiếm được điều đó. Khi họ đến gần thị trấn, chị gái của Tiểu Mỹ, Tiểu Á, gọi điện thoại. Vì tín hiệu kém nên cô đã vội vàng cúp máy. Rất nhanh, họ đến được nhà hàng Đông Trại. Chủ quán, anh Trăng, nhận ra Tiểu Mỹ có ý đồ xấu. Đầu tiên, anh Trăng nhờ bạn trai của Tiểu Mỹ giúp đỡ, nói rằng mình bị đau lưng, mong anh ấy vào kho giúp vận chuyển vài bao thức ăn cho gà. Bạn trai của Tiểu Mỹ không do dự mà đồng ý. Trong lúc bạn trai đang làm việc, anh Trăng lấy dây thép và siết chặt cổ bạn trai của cô ấy. Sau đó, anh ta dùng sảng đập vào đầu bạn trai Tiểu Mỹ. Nghe tiếng động, Tiểu Mỹ vội vàng chạy ra ngoài nhưng bị chó dữ của anh Trăng chặn lại, sủa điên cuồng. Lúc này, anh Trăng nhìn Tiểu Mỹ với ánh mắt không thiện cảm. Cô sợ hãi, cầu xin anh đừng lại gần, nhưng anh Trăng lập tức lao tới và bịt chặt miệng mũi cô.
Khi tỉnh lại, Tiểu Mỹ phát hiện mình đã bị nhốt trong một chiếc lồng sắt, xung quanh là môi trường rất tồi tệ. Không lâu sau, Ánh Trăng bước vào, mang theo con chó dữ yêu thích. Trước khi đi, anh ta để lại cho Tiểu Mỹ một hộp diêm. Tiểu Mỹ tuyệt vọng đánh mạnh vào cánh cửa sắt, cầu xin Ánh Trăng thả cô ra, nhưng anh ta không đáp lại và bỏ đi. Khi cô thắp cây diêm đầu tiên, cô nhìn thấy một con chuột dưới chân. Tiểu Mỹ hoảng sợ, khi thắp cây diêm lần nữa thì con chuột biến mất. Khi ánh sáng bật lên lần nữa, Tiểu Mỹ phải nheo mắt vì ánh sáng quá chói. Ánh Trăng bước vào với một giỏ đựng đồ và yêu cầu Tiểu Mỹ cởi bỏ quần áo. Tiểu Mỹ lúc này không còn cách nào khác, đành phải làm theo. Ánh Trăng là một người rất biến thái, anh ta bịt mũi và miệng của Tiểu Mỹ, sau đó nhốt cô vào trong chiếc lồng sắt. Ánh Trăng vừa ngâm nga một bài hát, vừa chuẩn bị bánh sinh nhật, cắm 3 cây nến và yêu cầu Tiểu Mỹ thổi tắt tất cả. Sau đó, Ánh Trăng bật đèn màu trong phòng, chèn băng cassette vào, chỉnh sửa quần áo và cầm marker râu, bắt đầu la hét như thể đang giết lợn, mổ bò. Đột nhiên, tiếng ho của Tiểu Mỹ làm gián đoạn màn hát của Ánh Trăng. Anh ta lập tức tắt loa và ngừng hát, cảm thấy Tiểu Mỹ đang chế giễu mình. Ánh Trăng tức giận, túm tóc Tiểu Mỹ và đẩy cô lên giường, sau đó dùng tay siết cổ cô. Cuối cùng, sau nhiều giờ tra tấn, Ánh Trăng mới hài lòng và bỏ đi. Anh ta về phòng, nằm cạnh mẹ, trong khi Tiểu Mỹ yếu ớt đứng dậy, không còn đủ sức để cầm cốc nước. Cô tuyệt vọng gọi tên chị mình. Trong khi đó, Tiểu Á đang báo cảnh sát rằng em gái mình đã mất tích 48 giờ, nhưng vì thiếu nhân lực, cảnh sát không thể xử lý kịp thời. Ngày hôm sau, Ánh Trăng lại đến phòng kín, cơ thể của Tiểu Mỹ rõ ràng đã không chịu nổi. Cô từ từ ngồi dậy và nói với Ánh Trăng rằng mình bị ốm, nhưng Ánh Trăng không để ý, anh ta còn muốn Tiểu Mỹ vui vẻ với mình. Tiểu Mỹ lần này không thể chịu đựng nổi nữa, cô mở miệng, dùng hết sức lực cắn vào người Ánh Trăng. Ánh Trăng rất tức giận, anh ta trói cô vào ghế, lấy kìm và cắn răng nhổ từng chiếc răng của cô. Tiểu Mỹ sau nhiều ngày tìm kiếm cuối cùng cũng tìm được vị trí cuối cùng của em gái. Tiểu Mỹ đến trang trại của Ánh Trăng, chó dữ sủa ầm ĩ, nhưng Ánh Trăng không để ý tới. Tiểu Mỹ tưởng trong nhà không có ai nên đã tự mình vào kiểm tra, nhưng không phát hiện gì lạ. Khi cô sắp rời đi, Ánh Trăng đột ngột xuất hiện sau lưng. Sau đó, Tiểu Mỹ lấy ra bức ảnh của em gái cho Ánh Trăng xem. Ánh Trăng phủ nhận đã gặp, nhưng Tiểu Mỹ nhận ra ánh mắt của anh ta né tránh rõ ràng. Cô nghi ngờ rằng em gái mình bị anh ta bắt cóc. Tiểu Mỹ lại đến sở cảnh sát, nói ra suy đoán của mình. Viên cảnh sát già cũng rất bất lực. Cuối cùng, anh ta đồng ý đến nhà Ánh Trăng để kiểm tra. Họ đến nhà Ánh Trăng, đi xuống tầng hầm. Tiểu Mỹ bước qua những chiếc răng của em gái, mở lồng ra nhưng không thấy gì. Sau một lúc tìm kiếm, họ không tìm thấy manh mối gì và rời đi. Điều kinh hoàng là, sau khi họ vừa rời đi, người phụ nữ này bị ném vào máy xay thịt. Ánh Trăng bật công tắc máy, máy bắt đầu quay. Tiểu Mỹ bị xay thành bột thịt, cuối cùng bị dùng làm thức ăn cho gà. Tiểu Mỹ đã biến mất khỏi thế giới này. Ánh Trăng không có ý định để Tiểu Mỹ phải bồi thường chi phí y tế. Trước khi rời đi, anh ta nói với Tiểu Mỹ rằng anh ta đã từng thấy em gái của cô vài ngày trước tại nhà mình, ăn gà luộc và còn để lại chiếc dây chuyền trên bàn. Cứ như vậy, Tiểu Mỹ cũng bị bắt, cô bị giam trong tầng hầm, tay chân bị trói chặt. Khi đang vật lộn, Ánh Trăng bước vào. Tiểu Mỹ đau lòng vô cùng, liên tục nguyền rủa người đàn ông. Cô chống cự khiến Ánh Trăng càng thêm phấn khích. Anh ta dùng cách này để đánh bại phòng thủ tâm lý của Tiểu Mỹ, khiến cô ngoan ngoãn làm theo. Trong khi đó, cảnh sát nhận được cuộc gọi báo án và phát hiện một chiếc xe đậu sai quy định bên đường. Chứng kiến cho biết người lái xe là một người đàn ông, rõ ràng chiếc xe đó là của Tiểu Mỹ. Cảnh sát cảm thấy lạ, ngay lập tức tiến hành điều tra. Họ nhanh chóng lần theo dấu vết đến nhà Ánh Trăng và giải thoát Tiểu Mỹ khỏi dây trói. Ngay khi họ chuẩn bị chạy trốn, Ánh Trăng đã kịp đến và cảnh sát chưa kịp phản ứng đã bị một cú búa vào đầu, chết tại chỗ. Khi anh ta định giết Tiểu Mỹ để bịt miệng, cuối cùng Tiểu Mỹ đã may mắn thoát khỏi tầng hầm. Có phải em gái của mình là người đã giết anh ta không? Rõ ràng, Ánh Trăng chết, mà vẫn không hối cải, liên tục kể lại quá trình giết Tiểu Á, không có chút sợ hãi nào. Tiểu Á thấy vậy lập tức bóp cò, Ánh Trăng bị thương nặng, ngã xuống đất, còn Đắc Y nói rằng anh ta đã làm cho Tiểu Á tan nát rồi cho gà ăn. Tiểu Á quay đầu nhìn về phía máy xay thịt, anh ta hoàn toàn sụp đổ, khóc lớn và hét lên. Sau đó, cô ta bắn liên tiếp vào Ánh Trăng. Vài ngày sau, luật sư nói với Tiểu Á, nếu chỉ bắn chết người đàn ông, anh ta có thể biện minh là phòng vệ chính đáng, nhưng tại sao cô ta lại cho xác vào máy xay thịt? Điều này rất khó biện minh là phòng vệ chính đáng, nhưng Tiểu Á rõ ràng nói với luật sư, nếu cho tôi thêm một cơ hội, tôi cũng sẽ làm như vậy. Từ xưa kẻ ác cần bị kẻ ác trừng trị. Nếu các bạn thích video này, hãy cho tôi một like. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Người đàn ông này đang canh giữ linh cữu của cặp vợ chồng mới qua đời, nhưng anh ta lại thèm khát vẻ đẹp của người vợ đã chết. Anh ta đã làm những việc mọi người không muốn nhìn thấy và còn tán tỉnh cô dâu. Người già thường nói không được thiếu tôn trọng người đã khuất. Cuối cùng anh ta phải trả giá đắt cho sự bốc đồng của mình. Câu chuyện có thể hơi đáng sợ, những người bạn yêu bóng vía. Nhớ phải like và theo dõi để xem tiếp nhé. Cặp vợ chồng mới cưới chết cùng một lúc, gia đình họ đã thực hiện công việc bảo quản thi thể theo phong tục địa phương. Họ
họ phải canh giữ linh cữu của cặp đôi trong 3 ngày. Vào ngày này, một chàng trai trẻ đến ứng tuyển làm người canh giữ linh cữu. Cô y tá già nhắc nhở anh ta phải thắp hương và nấu ăn cho người đã khuất. Anh ta đã hỏi đi hỏi lại, liệu có sợ không? Nhưng chàng trai trẻ lắc đầu, bảo rằng mình không sợ gì cả. Cô y tá già dặn dò anh ta không được vào phòng của người đã khuất, càng không được mở quan tài của người đã khuất. Khi chàng trai trẻ hỏi về nguyên nhân cái chết của họ, khuôn mặt cô y tá trở nên u ám. Rõ ràng là chàng trai đã hỏi quá nhiều, cô y tá vừa mới rời đi. Chàng trai trẻ liền phá quy tắc, vào thẳng phòng cưới của người đã khuất, không quan tâm đến lời dặn dò. Thậm chí anh ta còn nằm ngủ trên giường của người đã khuất. Lúc này, một cảnh tượng kỳ quái xảy ra, chiếc hộp âm nhạc trên tủ cạnh giường tự động quay. Lúc này chàng trai không nhận ra điều gì lạ, anh ta chỉ cảm thấy rất thoải mái trong tiếng nhạc du dương và ngủ say. Tối đến, chàng trai giúp người đã khuất chuẩn bị bữa ăn, thắp hương và đốt nến cho họ, nhưng khi anh ta vừa định quay đi, một tiếng động lạ vang lên từ linh đường. Nắp quan tài của cô dâu không biết từ lúc nào đã mở ra, một con tắc kè lạ đang treo trên đó. Chàng trai thấy vậy liền vội vàng chạy tới bắt con tắc kè, nhưng không ngờ con tắc kè hoảng sợ, lại trốn vào trong quan tài. Lúc này, gương mặt của cô y tá già trở nên u ám, rõ ràng anh chàng đã hỏi quá nhiều. Cô y tá vừa rời đi, thì anh chàng đã lập tức xông vào phòng cưới của người chết, không hề quan tâm đến lời dặn dò của cô y tá, thậm chí còn ngủ trên giường cưới của người chết. Lúc này, một cảnh tượng kỳ lạ xảy ra, chiếc hộp nhạc trên tủ bên giường tự động quay, nhưng anh chàng không hề nhận ra có gì bất thường, trái lại, anh ta ngủ say trong tiếng nhạc tuyệt vời. Tối đến, anh chàng chuẩn bị bữa trưa cho người chết, còn thắp hương và đốt nến cho người chết, nhưng khi anh ta vừa định quay người rời đi, bỗng nhiên từ trong nhà tang lễ vang lên một tiếng động lạ, nắp quan tài của cô dâu không biết từ khi nào đã bị mở ra, và ngay lúc đó một con thạch sùng không mặc đồ đang treo trên đó. Anh chàng thấy vậy liền chạy tới định bắt con thạch sùng, nhưng không ngờ nó bị hoảng sợ và trốn vào trong quan tài. Anh chàng đứng trước tình huống khó xử, nhưng vì muốn bắt con thạch sùng, anh ta đành cắn răng mở nắp quan tài. Chưa kịp ổn định nắp quan tài, anh vội vã nhìn vào bên trong quan tài. Anh chàng lập tức sững sờ, không ngờ cô dâu lại xinh đẹp như vậy. Lắc đầu một cái, anh mới nhớ lại mình đến đây là để bắt con thạch sùng. Lúc này, con thạch sùng như thể hiểu được suy nghĩ của anh, liền chui vào trong váy của cô dâu. Anh chàng lúc này thật sự khó xử, không biết có nên bắt hay không. Sau 3 giây đấu tranh trong lòng, anh ta vẫn đưa tay ra. Đúng lúc anh chuẩn bị thò tay vào váy cô dâu thì quan tài của chú rể đột ngột đụng mạnh vào. Anh chàng bị dọa đến mức bật lên cái biểu cảm thứ 3 trên điện thoại của mình. Con thạch sùng chui vào trong váy của cô dâu, người canh giữ linh hồn do dự một lúc, rồi định làm gì đó. Khi vừa chạm vào váy cô dâu, quan tài của chú rể lại đột ngột va mạnh vào. Anh chàng lại bị dọa đến mức bật lên biểu cảm thứ 3 trong điện thoại của mình. Có lẽ đây là một lời cảnh báo dành cho anh ta. Lúc này, anh ta không còn để tâm đến việc bắt con thạch sùng nữa, chỉ biết vội vàng đóng nắp quan tài và lặng lẽ rời đi. Nhưng vẻ đẹp của cô dâu vẫn ám ảnh trong đầu anh chàng. Chuyện này khiến anh ta không thể ngủ suốt đêm. Lúc này, anh chàng vô tình mở một ngăn kéo bên cạnh, bên trong có một chiếc hộp đỏ. Anh ta cầm lấy chiếc hộp, mạnh tay mở ra, và từ bên trong rơi ra một đĩa DVD và một chiếc máy ảnh. Anh chàng rất tò mò, liền cho đĩa vào đầu DVD, nhưng sau một hồi lâu mà chẳng thấy gì hiện lên. Lúc này, anh ta cầm lấy chiếc máy ảnh bên cạnh. Bên trong máy ảnh toàn là những bức ảnh đẹp của cô dâu. Anh chàng nhìn mà trong lòng thầm khen, đẹp quá. Nhưng khi nhìn dần vào các bức ảnh, anh càng cảm thấy có điều gì đó không đúng. Trong các bức ảnh, cô dâu trông rất hoảng sợ, và còn có vài bức ảnh cô dâu bị trói tay, người đầy thương tích. Anh ta còn phát hiện ra có vết máu chưa lau khô trên sàn. Anh ta nghi ngờ cô dâu chắc chắn đã bị bạo hành, và trong đầu anh ta hiện lên cảnh tượng chú rể đánh cô dâu. Đột nhiên, một tiếng động lạ phát ra từ phòng tang lễ. Nhỏ quay vội chạy ra kiểm tra và phát hiện một sợi dây thừng treo trên ổ khóa cửa. Anh ta không suy nghĩ nhiều, theo bản năng bước theo sợi dây, giống như đang mơ màng. Rất nhanh, anh ta đã đến phòng tang lễ. Đầu bên kia của sợi dây là cô dâu đang gọi anh ta. Nhỏ không thể chịu nổi sự cám dỗ này. Khi anh ta chuẩn bị bước tới, chú rể đột nhiên xuất hiện và kéo cô dâu vào bóng tối. Ngay lúc đó, nhỏ tỉnh giấc, hóa ra tất cả chỉ là một giấc mơ. Lúc này, chiếc đĩa mà anh ta đã xem suốt đêm lại bất ngờ phát lên. Trên màn hình TV, cô dâu bị trói tay chân, cầu xin khổ sở. Dựa vào hình ảnh, rõ ràng cô dâu đã bị bạo hành. Nhỏ nhìn thấy cảnh này, càng nghĩ càng tức giận. Anh ta tắt TV và mất lý trí, lao vào phòng tang lễ, thấy nắp quan tài của cô dâu lại bị mở ra. Quần áo của cô dâu bị xáo trộn, có vẻ như đã bị ai đó động vào. Nhỏ đoán chắc chắn là ma của chú rể đã làm điều này. Anh ta tức giận mắng chú rể một trận. Vì vậy, nhỏ đem quan tài của chú rể vào chùa Phật, rồi dùng sợi chỉ Phật chặt chẽ buộc lại quan tài chú rể, quyết không để chú rể làm tổn thương cô dâu lần nữa. Tiếp theo, anh ta ôm thi thể cô dâu ra khỏi quan tài. Nhìn cô dâu xinh đẹp như tiên nữ, nhỏ không thể kiềm chế được nữa. Người canh giữ linh cữu đã yêu cô dâu nằm trong quan tài, chăm sóc từng vết thương cho xác cô dâu.
Nhìn cô dâu xinh đẹp mê người, trái tim người đàn ông đã không thể kiềm chế được, và đã làm ra chuyện mà ai cũng không muốn thấy. Sau đó, anh ta muốn sống cùng cô dâu như một cặp đôi, mỗi ngày đều giúp cô trang điểm, cho cô nghe nhạc du dương, và cùng cô ngồi dưới ánh mặt trời, đọc sách. Anh ta đã hoàn toàn quên mất rằng cô ấy là một thi thể. Họ sống một cuộc sống mà ngay cả những cặp đôi thần tiên cũng phải ghen tị. Một ngày, khi nhỏ đang ngủ, anh ta bị một tiếng động lớn đánh thức. Khi anh ta đến chùa Phật, phát hiện quan tài của chú rể đã bị mở ra, thi thể biến mất không thấy đâu. Nhỏ nghĩ chắc chắn chú rể đang muốn trả thù vì anh ta ngủ ở nhà người khác, và ai mà chịu đựng được chuyện đó. Lúc này, một luồng khí lạnh từ sau lưng tỏa ra. Nhỏ bị hoảng hốt như trong biểu cảm thứ 7 trên điện thoại của bạn, và khi anh ta quay lại phòng, phát hiện thi thể của cô dâu đã biến mất. Lúc này, cửa sổ bắt đầu rung lắc mạnh, nhỏ sợ hãi lùi lại. Đột nhiên, một bàn tay từ dưới giường vươn ra kéo anh ta xuống dưới giường. Nhỏ vật lộn một hồi, cuối cùng cũng bỏ ra khỏi dưới giường, nhưng bị một bàn tay đen đâm trúng ngón chân. Anh ta kéo lê cơ thể bị thương và vội vàng lùi lại, nhưng lại thấy chú rể chết ngay phía sau. Anh ta cuống cuồng chạy sang một bên, và đột nhiên nghe thấy tiếng khóc của cô dâu. Anh ta nhìn thấy cảnh cô dâu bị bạo hành, hóa ra cô dâu có hành xáo tự hủy hoại nghiêm trọng. Mỗi khi phát bệnh, cô ấy sẽ tự làm tổn thương mình. Chú rể trói cô dâu lại, cũng chỉ để bảo vệ cô ấy. Hôm nay, cô dâu khẩn cầu chú rể tháo dây trói cho mình, nhưng không ngờ, ngay khi sợi dây vừa được nới lỏng, cô dâu lập tức thay đổi sắc mặt và đẩy chú rể ra. Cô dâu cầm chiếc hộp nhạc bên cạnh và ném lên bàn. Sau đó cô nhặt chiếc tượng thủy tinh vỡ và chạy ra ngoài. Chú rể vội vàng tiến lên ngăn cản, nhưng bị cô dâu cắt đứt cổ. Ngay sau đó, cô dâu cũng tự cắt cổ mình. Nhỏ lúc này bị hoảng sợ đến mức phát ra biểu cảm thứ 3 trong điện thoại của mình. Anh ta muốn bỏ chạy khỏi nơi này, nhưng tiếc là đã quá muộn. Cô dâu siết chặt cổ anh ta, khiến anh ta phải ở lại. Cô dâu xinh đẹp như hoa lúc này lộ ra bộ mặt thật. Chiếc hộp nhạc vỡ lại lành lặn như cũ, được đặt trên đầu giường. Tiếng chuông đồng hồ điểm đúng 2 giờ sáng. Và lúc này, nhỏ giật mình tỉnh dậy từ trong quan tài. Cô dâu ngồi trên quan tài, nghe bản nhạc cưới, và tôi nghĩ rằng từ khoảnh khắc này, họ sẽ mãi mãi ở bên nhau. Bạn nghĩ chú rể sẽ cứu nhỏ hay là hại nhỏ? Phim này muốn nhắn nhủ với chúng ta rằng, đừng động vào đồ của người khác,